Cô nàng tóc ngắn mất công mất sức chạy tới tận nhà tổng tài để bàn chuyện hợp tác. Thế nhưng tổng tài lại bỏ ngoài tai lời nói của cô mà đề nghị hai người hãy đăng ký kết hôn. Nghe tổng tài nói vậy, cô nàng đứng hình khoảng chừng vài chục giây. Con gái nhà người ta mà cha cứ làm như bó rau ngoài chợ, muốn mua là mua ấy. Chính vì vậy cô nàng đã thẳng thắn từ chối lời cầu hôn đường đột đến bất ngờ của tổng tài. Chỉ với một câu nói đơn giản, cô gái này đã khước từ được biết bao chàng trai đến xem mắt. Thế nhưng ông nội của một anh chàng bên ngoài đẹp trai bên trong nhiều tiền lại để mắt tới điểm khác bọt của cô. Chuyện phải kể đến tối ngày hôm trước khi ông tới thúc giục cháu trai mau đi xem mắt. Ông vô cùng thắc mắc vì sau mỗi lần đi xem mắt cháu trai ông đều đánh bài chuồn. Mặc cho những cô gái ông giới thiệu cho cháu mình đều rất tuyệt cả là vời. Không phải thiên kim tiểu thư con nhà giàu có thì cũng là người tài giỏi sắc nước nghiêng thành. Thế nhưng tiểu tử tối nhà ông lại cảm thấy những cô gái này đều không hợp gu anh. Nghe vậy ông nội liền kêu cháu trai mình cứ nói ra mẫu hình lý tưởng của bản thân. Cho dù gu của anh có mặn đến đâu ông cũng sẽ tìm bằng được. Anh lo lắng ông nội không thể chấp nhận điều kiện khó khăn của mình. Ông nội quả quyết chỉ cần anh dám nói thì ông dám tìm. Ngày hôm sau ông nội lại tiếp tục hành trình đi tìm đối tượng xem mắt phù hợp cho cháu trai. Sau khi đọc qua sơ yếu lý lịch, mọi người ở tổ mai mối lại cho rằng ông là một kẻ lừa đảo. Tề Tư Lạc đi ngang qua vô tình nhìn thấy rất nhiều người đang bắt nạt một ông lão. Thấy việc bất bình, cô lập tức chạy tới hành hiệp trượng nghĩa. Sau khi giải vây giúp ông lão, Tư Lạc muốn biết chuyện gì đã xảy ra. Các thím đều tố cáo ông là đồ lừa đảo. Để chứng minh những gì mình nói là sự thật, các thím còn cho Tư Lạc xem sơ yếu lý lịch của cháu trai ông. Sau khi nhìn thấy bản sơ yếu lý lịch, Tư Lạc cảm thấy điều kiện của cháu trai ông lão cũng thuộc hàng top. Thế nhưng điều kiện của đối tượng xem mắt ở dưới mới là thứ đáng nói. Ai đời lại tìm một người không có học vấn, không có gia thế, lại còn phải từng kết hôn và có con trong khi gia cảnh rất tốt. Nghe xong Tư Lạc đứng hình khoảng chừng 5 giây. Người ta thường trèo cao ngã đau mà sao anh chàng này lạ lắm. Chính vì vậy nên các thím mới nghi ngờ nhân sinh. Sau khi biết rõ mọi chuyện, Tư Lạc đứng ra giải quyết khúc mắc giúp mọi người. Nghe Tư Lạc nói, các thím cũng cảm thấy khá hợp xử lý. Thấy Tư Lạc mồm miệng nhanh nhẹn lại còn xinh xắn, các thím liền nhao nhao giới thiệu con trai mình cho cô. Thấy mọi người tranh giành nhau đến nhức cả đầu, Tư Lạc bèn nói ra bí mật cô đã có một cô con gái 5 tuổi. Nghe xong các thím đều thất vọng lần lượt rời đi. Chỉ có duy nhất ông nội vẫn đi theo Tư Lạc. Suốt đường đi ông hỏi bóng hỏi gió rằng Tư Lạc đã ly hôn hay chưa. Tư Lạc thoải mái thừa nhận cô đang độc toàn thân, chỉ là cô có một cô con gái mà thôi. Nghe xong ông nội càng cảm thấy yêu mến Tư Lạc hơn. Ông muốn chốt đơn giúp cháu trai mình ngay lập tức. Đúng lúc này điện thoại của Tư Lạc bỗng réo chuông ầm ĩ. Người gọi đến là sếp của cô. Tư Lạc bị sếp ép KPI phải tranh giành được đơn đặt hàng từ công ty Mậu Lâm càng nhanh càng tốt. Nghe thấy hai từ Mậu Lâm, ông lão lập tức cười tươi như hoa, bởi lẽ cháu trai ông chính là tổng giám đốc công ty Mậu Lâm. Ông liền đưa cho Tư Lạc một cái địa chỉ, không quên dặn dò cô ngày mai hãy lần mò tới nơi này tìm một người đàn ông tên Tống Hạo Vũ. Sau khi giải quyết phía Tư Lạc ổn thỏa, ông vui vẻ tới công ty của cháu trai. Ông yêu cầu Hạo Vũ phải dẫn Thần Thần tới tham dự lễ kỷ niệm của công ty. Nghe xong Hạo Vũ lập tức rơi vào trạng thái hoang mang. Ông nội vui vẻ nói ông đã tìm được người phù hợp với những yêu cầu quái ở của anh. Không những vậy, cô gái này còn xinh đẹp tuyệt cả là vời. Lúc này Hạo Vũ lại nói anh không muốn kết hôn. Nghe xong ông lão đứng dậy giận dỗi bỏ đi. Cuối cùng Hạo Vũ vẫn phải chiều theo ý của công nội. Tối đó Hạo Vũ đã dẫn Thần Thần tới tham dự lễ kỷ niệm. Tới nơi vì có công việc nên Hạo Vũ đã căn dặn Thần Thần ngoan ngoãn chơi một mình. Ai mà có dè vừa thả ra một cái, Thần Thần đã chạy đi tìm mỹ nữ. Trà Xanh bỗng từ đâu xuất hiện xua đuổi hết cánh chị em. Thế nhưng Trà Xanh còn chưa kịp nói gì đã bị chặn họng. Thần Thần khẳng định bản thân không hề thích cô một chút nào. Cậu bé nói rằng những lời cô Trà Xanh nói chỉ toàn là dối lừa. Chính vì vậy cô đừng có hòng làm mẹ kế của cậu. Trà Xanh bỏ ngoài tai lời nói của Thần Thần. Lúc này cô vẫn cợt nhả trêu đùa cậu bé. Ai ngờ câu nói tiếp theo của Thần Thần đã khiến cô chết lặng. Thần Thần tuyên bố mẹ của cậu sắp quay về nên Trà Xanh không có cửa. Nghe xong Trà Xanh tức tốc đi tìm Hạo Vũ. Vị trí phu nhân tổng tài phải là của cô, không một ai có quyền tranh cướp vị trí đó. Trước mặt mọi người, Trà Xanh thoải mái khoác tay Hạo Vũ. Đúng lúc này trợ lý chạy vào báo cáo người ông nội Hạo Vũ giới thiệu đã đến. Chuông điện thoại của Hạo Vũ bỗng reo vang. Anh nói trợ lý chờ một chút rồi ra ngoài nghe điện thoại. Nghe trợ lý nói cô gái được ông nội giới thiệu đã đến, Trà Xanh nghi ngờ người đó chính là mẹ mà Thần Thần đã nhắc đến. Trà Xanh tới gần Tư Lạc rồi giả vờ trượt chân làm đổ ly rượu lên người cô. Trợ lý vội vàng đi tới đưa Tư Lạc về phòng thay đồ. Cùng lúc đó Hạo Vũ đang nghe điện thoại trong phòng tắm. Tư Lạc chuẩn bị thay quần áo thì Hạo Vũ mở cửa bước ra. Tư Lạc giật cái mình ném chân về phía Hạo Vũ. Hành động vô ý này của cô khiến anh trượt chân ngã sấp mặt lên người cô. Trợ lý nghe thấy tiếng động lớn vội vàng chạy vào trong xem xét tình hình. Ai ngờ đập vào mắt anh trợ lý lại là một cảnh tượng vô cùng xấu hổ. Sau khi thay quần áo, Tư Lạc ngại ngùng bước ra ngoài. Sau khi giới thiệu ngắn gọn về bản thân, Tư Lạc trực tiếp đi vào vấn đề hợp tác làm ăn. Thế nhưng Hạo Vũ lại hỏi Tư Lạc rằng cô đã kết hôn hay còn độc toàn thân. Lẽ nào cô đang nuôi con một mình hay sao? Nghe xong Tư Lạc như chớt lặng. Ngày hôm nay cô đến đây chỉ để nói chuyện công việc, những vấn đề riêng tư để khi khác nói. Hạo Vũ cảm thấy bản thân có chút vội vàng của Xuân Diệu. Thấy Hạo Vũ đã xuôi xuôi, Tư Lạc tiếp tục nói về vấn đề hợp tác làm ăn. Thấy Tư Lạc như vậy, Hạo Vũ cho rằng cô tiếp cận anh chỉ vì muốn hợp tác. Không ngờ trên đời này lại có người con gái tận dụng buổi xem mắt để nói chuyện công việc. Nghĩ thôi cũng khiến Hạo Vũ tức muốn tăng sông. Hạo Vũ trực tiếp từ chối đề nghị của Tư Lạc. Mặc cho Tư Lạc có giải thích đến rát cổ mỏi miệng, Hạo Vũ cũng bỏ ngoài tai. Tư Lạc vì công việc cho con gái đến khu vui chơi dành cho trẻ em.
Thật trùng hợp Thần Thần cũng ở đây. Thần Thần nhìn thấy Huyên Huyên ngay lập tức chạy đến chơi cùng. Sau đó cả hai chạy vào buổi tiệc. Thần Thần nói Huyên Huyên hãy đợi cậu bé ở đây. Cậu nói cậu đi tìm bố trước, sau đó cùng cô bé đi tìm mẹ. Khi Thần Thần đi tìm bố, một chiếc xe đồ uống bất ngờ lao về phía cậu. Tình cờ được Tư Lạc nhìn thấy. Trong lúc ngàn cân treo sợi lông, chân Tư Lạc đã cứu Thần Thần bằng thị lực nhạy bén cùng đôi tay nhanh nhẹn. Thần Thần nhìn chiếc bánh lớn phía sau rồi có cảm giác như thấy mẹ về. Đúng lúc này Hạo Vũ và Trà Xanh bước tới, biết rằng chính Tư Lạc đã cứu Thần Thần. Trà Xanh nói bóng nói gió rằng Tư Lạc muốn lấy lòng Thần Thần để tạo ấn tượng tốt trước mặt Hạo Vũ. Sau đó Tư Lạc đã có cơ hội thảo luận về việc hợp tác với Hạo Vũ. Tuy nhiên sự chú ý của anh luôn dành cho hai đứa trẻ. Đúng lúc đó ông nội đi qua. Sau khi nghe Hạo Vũ gọi ông nội, Tư Lạc mới hiểu tất cả mọi thứ đều được ông nội sắp xếp. Ông nội cũng biết rằng Tư Lạc đã cứu Thần Thần. Ông càng hài lòng hơn về cô. Để cháu trai nắm bắt cơ hội, ông đã bảo Hạo Vũ đưa Tư Lạc và Huyên Huyên về nhà. Tư Lạc nghĩ Hạo Vũ sẽ luôn từ chối. Thật bất ngờ khi anh lại đồng ý. Sau đó ông nội hỏi Hạo Vũ rằng cô cháu dâu hôm nay thế nào. Hạo Vũ bảo muốn mời Tư Lạc về nhà ăn cơm. Ông nội nghe xong sững sờ một lúc lâu rồi mỉm cười hạnh phúc. Ông vui vẻ gọi Tư Lạc mời cô ngày mai đến ăn tối. Tư Lạc nói rằng ngày mai cô sẽ bàn về việc hợp tác với Hạo Vũ. Ông lại bảo cô đến nhà nói chuyện trực tiếp. Trước khi Tư Lạc có thể nói, ông đã cúp điện thoại. Hôm sau Tư Lạc đến nhà Hạo Vũ như đã hứa. Thần Thần đã rất ngạc nhiên khi nhìn thấy cô. Cậu bé chạy đến rồi gọi mẹ. Huyên Huyên ngay lập tức cảm thấy không vui. Vừa lúc đó Trà Xanh bấm chuông cửa. Thần Thần nghe thấy âm thanh của Trà Xanh lập tức dẫn Huyên Huyên đi vào phòng. Trà Xanh nhìn thấy Tư Lạc thì mùi thuốc súng lập tức tràn ngập cả căn phòng. Trà Xanh cảnh cáo Tư Lạc đừng mơ tưởng đến Hạo Vũ rồi đuổi cô về. Lúc này Hạo Vũ đi ra và nói Tư Lạc là đối tượng xem mắt của anh. Mặc dù chính anh đã nói nhưng Trà Xanh vẫn không tin. Cô vẫn nghĩ rằng anh chỉ đang cố lợi dụng Tư Lạc để lừa ông nội. Hạo Vũ nói rằng lần này không như vậy. Chính Hạo Vũ đã đặc biệt yêu cầu ông nội mời Tư Lạc đến dùng bữa. Trà Xanh vô cùng ngạc nhiên. Cô không tin Hạo Vũ lại thích kiểu phụ nữ như Tư Lạc. Đúng lúc đó ông nội đi ra. Trà Xanh vội đưa quà mang đến cho ông nội, nhưng ông nội chỉ nhìn một cái. Sau đó ông vui vẻ cầm giỏ trái cây Tư Lạc mang tới. Cô biết ông nội không được khỏe nên mua cho ông trái cây. Ngốc nghếch vẫn có một trái tim, miễn là ông nội thích nó. Ông vui vẻ đi về phía nhà bếp mà ngó lơ Trà Xanh. Điều này khiến Trà Xanh tức phát điên. Tất cả những điều này đã được nhìn thấy bởi Thần Thần. Lúc này Trà Xanh mới chạy vào bếp để tỏ lòng hiếu khách. Không ngờ Hạo Vũ lại gọi Tư Lạc đến giúp để cô đến tự thắt tạp dề cho mình. Trà Xanh chính thức bị đá bay ra chuồng gà. Đến bữa ăn ai cũng có nỗi lòng khó nói của riêng mình. Hạo Vũ muốn gắp đồ ăn cho Huyên Huyên nhưng đã bị Tư Lạc chặn lại. Cô giải thích rằng Huyên Huyên không thích hợp để ăn món này. Sau đó Tư Lạc giúp Huyên Huyên ăn miếng thịt đó. Nhìn Tư Lạc ăn món Hạo Vũ nấu, Trà Xanh rất khó chịu. Vừa ăn Huyên Huyên vừa không ngừng khen ngon. Nhân cơ hội này Hạo Vũ hỏi Huyên Huyên rằng anh có thể nấu ăn cho cô bé mỗi ngày không. Nghe vậy ông nội rất vui. Lúc này Hạo Vũ mới nhận ra mình đã nói hớ. Hạo Vũ sửa lại rằng nếu Huyên Huyên thích ăn thì bảo Tư Lạc hãy đến đây thường xuyên. Lúc này Thần Thần đột nhiên hét lên, mẹ ơi con muốn ăn cái đó. Mọi người sững sờ trong giây lát, tất cả đều im lặng để tránh ngượng ngùng. Tư Lạc vui vẻ gắp một ít thức ăn cho Thần Thần. Sau đó Tư Lạc nói với Thần Thần rằng cậu không nên gọi cô là mẹ như thế. Thấy có cơ hội, Trà Xanh thêm dầu vào lửa. Sau đó Thần Thần khóc ầm lên. Lúc này Huyên Huyên cũng đã khóc. Cảnh tượng rất hỗn loạn. Cuối cùng Trà Xanh không thể chịu đựng được nữa. Cô chạy đi khi chưa ăn xong cơm. Sau bữa tối Tư Lạc đến gặp Hạo Vũ để nói về chuyện hợp tác. Anh dẫn cô ra sau vườn để bàn bạc. Để thể hiện bản thân, Tư Lạc đề nghị giúp Hạo Vũ tưới hoa. Tư Lạc nói về kế hoạch của cô trong khi tưới cây. Hạo Vũ vui vẻ nhìn Tư Lạc tưới hoa. Trái tim anh đã rung động. Cảm xúc đó đã mất tích một thời gian. Hạo Vũ đã bỏ ngoài tai những gì Tư Lạc nói. Lúc này Hạo Vũ đề nghị kết hôn nhưng Tư Lạc từ chối. Lời nói của Hạo Vũ khiến Tư Lạc tổn thương. Hai người liền cãi nhau như chó với mèo. Thấy hai cô cậu cãi nhau, ông nội cũng lăn đùng ra ngất xỉu. Tư Lạc và Hạo Vũ vội chạy đến kiểm tra. May mắn là ông không sao. Ông nội hỏi Hạo Vũ chọc tức Tư Lạc như thế nào. Hạo Vũ nói rằng anh vừa cầu hôn Tư Lạc. Ông vội lấy lại tinh thần trong giây phút phấn khích. Tư Lạc vốn muốn nói rằng cô không đồng ý, tuy nhiên cô đã bị Hạo Vũ chặn lại. Nếu Tư Lạc có thể kết hôn với cháu trai của mình thì khi ông mất ông cũng yên lòng. Để trấn an ông nội, Hạo Vũ trực tiếp nắm tay Tư Lạc. Anh nói với ông nội rằng họ sẽ kết hôn sớm. Điều này làm cho ông nội rất vui. Sau đó Hạo Vũ cảm ơn Tư Lạc vì chuyện vừa rồi. Tư Lạc cho rằng giấy không gói được lửa nên anh nói rõ cho ông nội càng sớm càng tốt. Nhưng Hạo Vũ nói rằng anh nghiêm túc. Tư Lạc chỉ nghĩ rằng Hạo Vũ đang nói đùa. Lúc này hai đứa trẻ đang chơi cùng nhau. Nghe nói Thần Thần muốn mẹ của mình, Huyên Huyên bật khóc ngay lập tức. Sau đó giáo viên gọi phụ huynh của cả hai bên đến. Hạo Vũ yêu cầu Thần Thần xin lỗi Huyên Huyên. Tư Lạc hứa với Huyên Huyên rằng cô sẽ không bỏ cô bé. Câu nói này lại khiến Thần Thần buồn chút nhẹ. Cậu bé nghĩ đó là lỗi của bố cậu. Vì vậy cậu bé đã khóc và nói rằng cậu muốn mẹ chứ không phải bố. Đối mặt với tiếng khóc của con trai, Hạo Vũ không còn cách nào khác ngoài việc mắng con. Không biết Tư Lạc đã nói gì đó vào tai Huyên Huyên. Nghe xong Huyên Huyên gật đầu đồng ý. Sau đó Tư Lạc đã ôm Thần Thần vào lòng dỗ dành cậu bé ngừng khóc. Tư Lạc nói rằng Thần Thần nên xin lỗi bố vì lúc nãy đã làm bố buồn. Sau đó Thần Thần đã chạy lại xin lỗi Hạo Vũ. Thấy lời của Tư Lạc khiến Thần Thần phải xin lỗi mình, Hạo Vũ càng muốn cưới Tư Lạc hơn.
Khi về nhà Hạo Vũ đã bắt đầu tìm kiếm ý nghĩa của nhiều loài hoa khác nhau. Anh lên kế hoạch để tặng hoa cho cô. Nhưng đúng lúc này điện thoại của Hạo Vũ vang lên. DNA đã được xác định, Huyên Huyên là con nhà họ Tống. Hóa ra Hạo Vũ nóng lòng cầu hôn Tư Lạc đến vậy là có lý do. Lý do anh nghi ngờ Huyên Huyên là con của nhà họ Tống vì hai đứa cùng ngày sinh và Tư Lạc có cùng một chiếc ghim với anh. Chiếc ghim này được làm theo yêu cầu. Vì vậy Hạo Vũ đã yêu cầu trợ lý của mình kiểm tra. Hóa ra chiếc ghim đã được thiết kế riêng. Thiết kế được lấy cảm hứng từ cặp sao song sinh trong thần thoại Hy Lạp cổ đại. Nó hàm ý chúc phúc cho đứa trẻ mới sinh. Hạo Vũ nhận ra rằng Thần Thần và Huyên Huyên có thể là anh em ruột. Vì vậy khi đưa mẹ con Tư Lạc về nhà, nhân lúc cô không để ý, Hạo Vũ đã lén giật một sợi tóc của Huyên Huyên. Cuối cùng hai đứa trẻ cũng đã xác định mối quan hệ. Huyên Huyên cũng được xác nhận là con của nhà họ Tống. Để cô bé có thể trở về nhà họ Tống càng sớm càng tốt nên Hạo Vũ đã cầu hôn Tư Lạc. Buổi tối Thần Thần đột nhiên chạy ra ngoài và nói rằng cậu bé gặp ác mộng. Cậu mơ thấy mẹ không muốn cậu nữa mà chạy đi làm mẹ người khác. Hạo Vũ nhớ lại ban ngày là Tư Lạc đã đồng ý với Thần Thần. Cậu bé có vẻ rất hạnh phúc. Để không làm Thần Thần buồn, Hạo Vũ đã an ủi cậu bé. Hạo Vũ nói rằng những giấc mơ luôn bị đảo ngược. Hôm sau Hạo Vũ đến công ty của Tư Lạc nói rằng anh muốn đón cô và Huyên Huyên về. Sợ Tư Lạc từ chối, Hạo Vũ vội vàng nói rằng Thần Thần nhớ cô. Tư Lạc đành phải đồng ý. Khi cả hai đón con, Hạo Vũ lại mời Tư Lạc cùng ăn tối. Khi cô chuẩn bị nói không, Hạo Vũ vội vàng nói Thần Thần muốn dành nhiều thời gian hơn cho cô. Sau đó Hạo Vũ mở cốp xe, một bó hoa hồng lớn xuất hiện trước mặt Tư Lạc. Ý nghĩa của hoa hồng đỏ là em tình cờ bước qua giấc mơ của anh. Hạo Vũ trao hoa hồng cho Tư Lạc. Kết quả cô theo bản năng lùi về phía sau. Anh nghĩ là do cô không thích, không ngờ một giây sau cô đột nhiên hắt hơi. Lúc này Hạo Vũ mới biết Tư Lạc bị dị ứng phấn hoa hồng. Thế là anh vội ném lại hoa hồng vào cốp xe. Tư Lạc bị dị ứng dẫn đến phát ban. Anh lập tức đưa cô đến bệnh viện. Tại đây bác sĩ không ngừng trách anh vô tâm, đến bạn gái mình bị dị ứng phấn hoa mà cũng không biết. Bác sĩ khám xong đưa Tư Lạc vào phòng bôi thuốc. Đúng lúc này bác sĩ bị một bác sĩ khác gọi đi. Trước khi đi bác sĩ đưa thuốc cho anh bôi. Tư Lạc không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tự mình thuốc bôi lên người. Thế nhưng có cố thế nào cũng không được. Hạo Vũ đành phải bôi thuốc cho cô. Tư Lạc ngượng ngùng từ chối. Hạo Vũ nói rằng anh sẽ đứng sau bức màn giúp cô bôi thuốc. Sau đó Tư Lạc đưa cho Hạo Vũ thuốc, nhưng vì không nhìn thấy nên dù sao anh cũng không thể chạm vào nơi đó. Tư Lạc không còn lựa chọn nào khác ngoài việc chỉ tay giúp Hạo Vũ. Khuôn mặt của anh lập tức đỏ bừng. Sau khi Tư Lạc bôi thuốc xong, Hạo Vũ xin lỗi Tư Lạc về những gì đã xảy ra ngày hôm nay. Thế là cô nhân cơ hội đó muốn anh hợp tác với mình. Cô mong anh có thể ký hợp đồng. Công ty vẫn đang chờ tiền đặt cọc từ anh. Hạo Vũ đang xem xét phương án của Tư Lạc. Hạo Vũ đề nghị công ty thẩm định phương án của cô nhưng thấy rằng có nhiều sơ hở trong đó. Nhưng Hạo Vũ dường như đã nảy sinh tình cảm với Tư Lạc. Cùng với ánh mắt khao khát của cô lúc đó, Hạo Vũ quyết định giúp cô. Vì vậy Hạo Vũ đã gửi một tin nhắn cho Tư Lạc. Anh bảo cô rằng ngày mai hãy đến công ty để thảo luận về việc hợp tác. Điều này khiến Tư Lạc rất phấn khích. Nhưng những gì cô không biết là Trà Xanh đã bí mật điều tra cô. Trà Xanh cũng được biết rằng Tư Lạc sẽ thảo luận về việc hợp tác với Hạo Vũ. Trà Xanh quyết định ngày mai sẽ ra tay phá hoại chuyện tốt. Tư Lạc đang lẩn tránh buổi xem mắt bằng mánh khóe của mình. Không ngờ người đàn ông kia nghe tin cô có con đã bỏ chạy mất dép. Đêm qua bạn thân của Tư Lạc bất ngờ nhận được tin nhắn đi xem mắt từ người nhà. Nhưng lúc này cô thật sự không muốn nghĩ đến chuyện xem mắt xem mũi gì cả. Cô muốn Tư Lạc đi thay cô. Tư Lạc nói rằng ngày mai cô phải đến trụ sở chính của Mậu Lâm để ký hợp đồng, không có thời gian. Nhưng người bạn thân nhất của cô đã năn nỉ cô quá mức. Tư Lạc không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đồng ý. Vì vậy ngày hôm sau Tư Lạc đã có một cuộc hẹn xem mắt gần công ty. Tư Lạc cố tình ăn uống nhồm nhoàm khiến đối phương chán ghét. Không ngờ người đàn ông kia nói đã xem ảnh bạn thân của cô và nói rằng anh ta cũng đến thay người bạn. Gặp được người cùng cảnh ngộ, Tư Lạc cũng không giả vờ nữa. Người đàn ông nói rằng anh ta cũng độc thân. Anh ta vẫn muốn tìm hiểu cô và hẹn hò với cô. Tư Lạc cho biết cô không có ý định hẹn hò. Tư Lạc quyết định tung chiêu cuối. Tôi có một đứa con gái 5 tuổi. Lúc này Hạo Vũ cũng ở đây để thảo luận về việc hợp tác với khách hàng. Kết quả là anh vô tình nhìn thấy Tư Lạc và người đàn ông khác. Anh ghen tị đến mức phải hủy cuộc hẹn. Hạo Vũ lên cơn ghen, sau đó ngồi sau Tư Lạc nghe lén, nghe cô và người đàn ông trò chuyện. Anh ta không chỉ là đồng hương cùng học một trường học mà còn là học sinh của mẹ Tư Lạc. Định mệnh này không ai khác, nhưng cô sẽ không vì vậy mà kết hôn tùy tiện. Tư Lạc muốn tìm một người đàn ông có thể đối mặt với khó khăn cùng nhau. Cuối cùng Hạo Vũ cũng không thể ngồi yên. Anh quay sang Tư Lạc và nói: Tư Lạc, tại sao em không đi đón con? Hạo Vũ giới thiệu bản thân rằng anh là chồng của Tư Lạc. Hơn thế nữa, cô còn đang mang thai. Sau đó không để cho Tư Lạc giải thích, Hạo Vũ nắm lấy tay cô kéo đi. Sau khi ra ngoài, Tư Lạc rất tức giận, nhưng Hạo Vũ muốn mời cô ăn tối để nói chuyện. Tư Lạc không muốn nói chuyện với anh. Cô tức giận chạy đi đón xe buýt. Thế nhưng cô đã bị anh giữ lại. Để Hạo Vũ buông bỏ ý định, Tư Lạc đưa anh đến một con hẻm ồn ào để ăn đậu phụ thối. Làm thế nào mà một tổng tài xuất thân từ một gia đình giàu có lại có thể đến một nơi như vậy? Hạo Vũ vì Huyên Huyên nên vẫn cố ăn món ăn có mùi này. Lúc này Tư Lạc cũng gắp một miếng. Hạo Vũ nhân cơ hội phun ra khỏi miệng. Sau đó Hạo Vũ một lần nữa thuyết phục Tư Lạc kết hôn với mình, nhưng cô vẫn kiên định không đồng ý. Để chứng minh quyết tâm của mình, Hạo Vũ lại ăn ốc thối trước mặt Tư Lạc. Cô nhìn anh khó nuốt quá thì nói rằng anh thích ăn tôm hùm còn cô thích ăn ốc thối. Giống như chúng ta không thuộc cùng một thế giới, không thích hợp ở bên nhau.
Để chứng minh bản thân, Hạo Vũ bắt đầu ăn những miếng lớn. Điều này khiến Tư Lạc ngạc nhiên. Cuối cùng cô cũng mềm lòng mà ngăn anh lại. Đúng lúc này thì Trà Xanh gọi. Cô nói rằng nhà quảng cáo được giới thiệu đã ở trong công ty của anh. Người đó đang đợi anh quay lại để ký hợp đồng. Thế là Hạo Vũ rủ Tư Lạc về công ty với anh, nhân tiện ký hợp đồng với cô. Khi cả hai vừa đến bãi đậu xe thì đã bị Trà Xanh nhìn thấy. Trà Xanh quyết định đẩy nhanh hợp tác. Sau khi nhận điện thoại, trợ lý bảo Hạo Vũ qua đó trước để ký hợp đồng. Bất lực, Hạo Vũ không còn cách nào khác đành nhờ trợ lý giải thích với Tư Lạc. Tư Lạc vừa đến công ty, trợ lý của Hạo Vũ đã đưa cho cô một thỏa thuận chấm dứt. Tư Lạc đứng chớt lặng tại chỗ sau khi nhìn thấy thỏa thuận này. Trợ lý chỉ muốn giải thích nhưng đúng lúc này một cuộc điện gọi thoại đến. Tư Lạc không thể tin đó là sự thật. Cô lấy túi và rời khỏi đây. Khi trợ lý gọi xong thì Tư Lạc đã đi lâu rồi. Tư Lạc vào phòng vệ sinh tĩnh tâm lại. Lúc này Trà Xanh đột nhiên xuất hiện chế giễu Tư Lạc. Tư Lạc nghĩ rằng phải có một sự hiểu lầm nào đó. Cô muốn nói chuyện với Hạo Vũ. Trà Xanh nghĩ rằng Tư Lạc đang lừa dối chính mình. Trà Xanh nói rằng người phụ trách công ty quảng cáo mà cô ta giới thiệu đã ký hợp đồng. Tư Lạc đừng lãng phí thời gian nữa. Nghe tin này, tâm trạng Tư Lạc bị ảnh hưởng nặng nề, bởi vì cô vẫn phải chờ tiền thưởng để phẫu thuật cho con gái. Tư Lạc đã quay lại công ty. Chắc chắn rồi. Tư Lạc thấy Hạo Vũ đã ký hợp đồng với các nhà quảng cáo khác. Cô tức giận xông vào. Hạo Vũ vừa định giải thích liền bị cô cắt ngang. Cô nghĩ rằng anh đang lừa dối cô, anh đang chà đạp cô. Thấy Tư Lạc tức giận như vậy, Hạo Vũ rất khó hiểu cho đến khi trợ lý bước vào với bản hợp đồng trước đó. Lúc này anh mới nhận ra là trợ lý vẫn chưa nói xong. Cùng lúc này Trà Xanh cũng chạy tới xem náo nhiệt. Sau đó Hạo Vũ mới nhận ra rằng mọi thứ đều do Trà Xanh sắp đặt. Cô ta đã cố tình sắp xếp chuyện này. Hạo Vũ quyết định vạch trần cô à? Tư Lạc ở bên này đang tìm một công ty khác để thảo luận về việc hợp tác một lần nữa. Tư Lạc chỉ muốn thảo luận về việc hợp tác với người đàn ông, nhưng người đàn ông đã chặn lại. Ông bắt cô uống một ly rượu trước để thể hiện sự chân thành. Để lấy số tiền thưởng chữa bệnh cho con gái, Tư Lạc uống một hơi cạn sạch rượu. Lúc này người đàn ông không có ý định để cô đi. Không chỉ một ly mà số rượu dần tăng dần. Tư Lạc không chịu nổi đã chạy vào nhà vệ sinh để nôn. Lúc này Hạo Vũ gọi đến. Người phục vụ bên cạnh đã nghe điện thoại giúp Tư Lạc rồi thông báo cho Hạo Vũ. Tư Lạc đã uống quá nhiều. Anh vội hỏi địa chỉ rồi lao ngay đến. Khi Tư Lạc trở lại phòng riêng, chỉ còn lại hai người họ trong phòng. Người đàn ông bắt đầu giở trò đồi bại với Tư Lạc. Tư Lạc nhận ra rằng có điều gì đó không ổn liền muốn trốn thoát nhưng đã bị người đàn ông kéo lại. May mà Hạo Vũ đến kịp lúc đưa Tư Lạc thoát khỏi miệng cọp. Sau khi đi ra, anh hỏi cô, anh thực sự không hiểu dự án này quan trọng đến đâu mà cô có thể liều mạng như vậy. Lúc này Tư Lạc cũng nói cô có thể vì con gái mà làm tất cả mọi thứ. Sau đó cô rất tức giận nói từ sau khi gặp anh, cuộc sống của cô gần như đảo lộn. Tư Lạc vừa khóc vừa kể. Sau khi nghe xong, Hạo Vũ nhận ra chuỗi sự việc này xảy ra với Tư Lạc là do chính anh gây ra. Anh đã rất hối hận. Anh nghĩ đã đến lúc giải thích. Từ trong cốp xe anh rút ra một bản hợp đồng hợp tác riêng với cô. Anh giải thích với cô rằng công ty của cô hiện đang mắc nợ, nhân viên thì không chuyên nghiệp, công ty không có khả năng hoàn thành phương án của cô. Vì vậy anh muốn đợi cho đến khi cô chấm dứt hợp đồng để làm việc riêng với cô. Tuy nhiên Tư Lạc lại nghĩ rằng Hạo Vũ vẫn đang lừa cô. Lúc này đồng nghiệp đã gọi cho Tư Lạc. Người đó nói rằng tiền lương của họ ông chủ không giải quyết và bỏ trốn. Đồng nghiệp bảo cô quay lại lấy một cái gì đó. Tư Lạc ngay lập tức quay trở lại công ty, thấy rằng công ty đang ở trong một mớ hỗn độn. Lúc đó cô mới nhận ra rằng cô đã hiểu lầm Hạo Vũ. Cô không thể ngừng khóc. Sau khi xuống lầu, Tư Lạc xin lỗi Hạo Vũ rồi về nhà. Nhìn thấy Tư Lạc buồn bã, Hạo Vũ quyết định đi bộ về nhà với cô. Sau đó Hạo Vũ tận dụng cơ hội để tỏ tình với Tư Lạc một lần nữa. Tư Lạc đang đưa Huyên Huyên đến trường mẫu giáo thì cô bé bất ngờ ngất xỉu giữa đường. Tư Lạc vội vàng đưa con gái nhập viện cấp cứu. Sau đó bác sĩ đưa cho Tư Lạc một phiếu báo cáo. Bác sĩ nói với cô rằng khối u não của con gái không thể điều trị bình thường được nữa, phải phẫu thuật càng sớm càng tốt. Nhưng đứa trẻ bây giờ còn quá nhỏ, phẫu thuật có tỷ lệ thành công thấp. Nếu cô muốn tăng tỷ lệ thành công, cô cần đặt lịch hẹn với trưởng khoa tử. Tư Lạc nóng lòng gọi điện đặt lịch hẹn với bác sĩ nhưng không được. Tư Lạc bất lực. Lúc này Hạo Vũ đi tới và hỏi cô chuyện gì đã xảy ra. Tư Lạc không thể ngừng khóc nói Huyên Huyên bị u não cần được phẫu thuật gấp. Nghe xong anh như chớt lặng. Tư Lạc luôn tự trách mình, tại cô Huyên Huyên mới trở nặng như vậy. Nhìn Tư Lạc bơ vơ, Hạo Vũ ôm cô vào lòng để an ủi cô. Từ giờ trở đi anh sẽ ở đó bảo vệ cô. Ông nội đã tình cờ nhìn thấy cảnh này. Sau đó Tư Lạc trở lại phòng cùng Huyên Huyên. Đột nhiên cô y tá bước vào gọi Tư Lạc trả tiền viện phí, nhưng Tư Lạc không có nhiều tiền đến thế. Cô đành phải gọi bạn bè khắp nơi để vay tiền. Thật bất ngờ, bạn cô lập tức cúp máy khi nghe tin vay tiền. Đúng lúc cô đang bất lực thì bọn cho vay nặng lãi gọi đến. Bất quá lúc này Tư Lạc không nghĩ được nhiều như vậy. Tư Lạc chuẩn bị vay tiền bọn họ thì Hạo Vũ bất ngờ xuất hiện và giật điện thoại của cô. Anh hỏi cô tại sao cô vay nặng lãi. Tư Lạc bảo anh cứ mặc kệ cô. Lúc này anh mới nhìn thấy giấy nộp tiền trên tay cô. Không chần chừ gì nữa, anh giúp cô trả tiền viện phí. Tư Lạc rất biết ơn và nói rằng cô sẽ trả lại cho anh càng sớm càng tốt. Ông nội cũng đã biết về bệnh tình của Huyên Huyên nên muốn gặp Tư Lạc. Vì vậy Tư Lạc theo Hạo Vũ đến phòng ông nội. Ông nội cảm thấy tiếc cho Huyên Huyên khi còn nhỏ như vậy đã mắc phải căn bệnh này. Ông đã đặt lịch hẹn với bác sĩ Tử. Ông sẽ nhường cho Huyên Huyên. Hóa ra ông nội cũng bị u não. Ông sẽ phẫu thuật trong 2 ngày nữa. Tư Lạc không đồng ý nhưng ông thuyết phục cô nhận nó. Buổi tối tổng tài đến phòng bệnh của Huyên Huyên để lau người cho cô bé. Tư Lạc vô tình nhìn thấy cảnh này.
Giây phút đó cô có một cái nhìn khác về anh, cộng với lời cầu hôn trước đây của anh. Lúc này Tư Lạc quyết định lấy Hạo Vũ làm chồng. Sau đó cô nhắn tin cho anh hẹn gặp ở hành lang. Tư Lạc với một tấm màn che cô dâu cầm hoa bước tới trước mặt Hạo Vũ và đồng ý gả cho anh. Cứ như vậy cả hai đã đăng ký kết hôn. Sau đó Hạo Vũ lập tức báo tin tốt cho ông nội. Ông đề nghị Hạo Vũ đưa Tư Lạc và Huyên Huyên về sống chung trong hôm nay. Khi cả hai về đến nhà, ông nội yêu cầu họ xem phòng tân hôn mà ông đã chuẩn bị. Phải nói rằng ông nội sắp xếp phòng tân hôn như một khách sạn 5 sao. Trước khi đi ông còn nhắc cháu trai buổi tối không ngủ được thì đọc báo cạnh giường. Cả hai chưa quen với việc sống chung. Hạo Vũ mượn cớ công ty có việc để đến phòng của bọn trẻ. Kết quả là anh bị Thần Thần đuổi ra ngoài. Ngay khi Hạo Vũ rời đi thì Tư Lạc đã đến. Cô cũng muốn lấy bọn trẻ làm cái cớ để trốn tránh sự xấu hổ nhưng vẫn bị đuổi ra ngoài. Khi trở về phòng, Hạo Vũ cởi quần áo chuẩn bị đi tắm. Anh mới mở cửa phòng tắm đã thấy Tư Lạc đang tắm bên trong. Tư Lạc vô thức ném chiếc khăn ra ngoài. Hạo Vũ vô tình tắt đèn khi nó đang bật. Hai người nhìn nhau ngượng ngùng. Thấy rằng anh chuẩn bị kéo đi tuyến phòng thủ cuối cùng của riêng mình, cô lập tức khựng lại. Tư Lạc lúc này mới ngượng ngùng nhận ra sự thật. Cô chỉ muốn tìm một vết nứt trên mặt đất để chui vào. Khi chồng rời đi, cô nhanh chóng chặn cửa. Lúc này mới có thể thở phào nhẹ nhõm. Các bác nghĩ ngày đầu tiên của đám cưới nhanh thế này sao? Hạo Vũ nhặt tờ báo trên tủ lên thì thấy tiêu đề bạn nghĩ sao về chính sách ba con. Tư Lạc hơi sợ nhẹ. Hạo Vũ biết rằng đây là ông nội đặc biệt sắp xếp cho họ. Như thể cả hai đang suy nghĩ làm thế nào để giảm bớt sự xấu hổ. Cách dành thời gian cho chồng. Đêm tân hôn khó quên. Điện thoại kêu lên làm cho Tư Lạc ngại ngùng. Hạo Vũ đứng ngồi không yên. Tư Lạc thấy anh đến thì ngay lập tức đứng dậy bỏ chạy. Hành vi hung hăng của Tư Lạc khiến Hạo Vũ giật mình. Hạo Vũ ngồi xuống để cả hai nói chuyện vui vẻ. Hạo Vũ thẳng thừng nói rằng Tư Lạc cần phải cố gắng hết sức với bổn phận tương ứng của người vợ. Tư Lạc ngoan ngoãn lắng nghe. Cô thầm nghĩ những từ hổ và sói này là những từ gì rồi lịch sự từ chối. Hạo Vũ thấy rằng Tư Lạc hoàn toàn không hiểu ý của anh. Anh nói rằng anh chỉ muốn ở bên cô. Anh muốn hai người cố gắng hiểu nhau. Rồi Hạo Vũ ngồi xuống bên cạnh Tư Lạc. Anh nói càng ngày càng thái quá. Cô sợ đến mức nhanh chóng trốn đi. Thật bất ngờ cô đã không ngồi yên và suýt ngã xuống. May mắn thay anh đã kéo cô lại. Kết quả hai người đã tạo ra một tư thế mơ hồ. Tư Lạc chịu không nổi cái tư thế quỷ dị này liền kêu Hạo Vũ dậy trước. Hạo Vũ vô tình đè lên tóc Tư Lạc. Cô hét toáng lên một tiếng đau. Đây chẳng phải câu nói các cặp đôi hay nói trong đêm tân hôn sao? Sáng hôm sau Hạo Vũ đưa tay ra hiệu. Tư Lạc hiểu ý lập tức nắm lấy tay anh. Cả hai thưởng thức bữa sáng đầu tiên của một cặp vợ chồng. Hạo Vũ bón đồ ăn cho vợ. Mọi người chứng kiến anh làm điều này đều cảm thán anh yêu vợ. Hạo Vũ lấy khăn giấy muốn lau miệng cho Tư Lạc. Động tác mơ hồ này khiến Tư Lạc giữ người. Hoàng tử giúp công chúa lau miệng. Ngày hôm sau Tư Lạc nói với bạn thân về cuộc hôn nhân của mình. Bạn thân của cô muốn giúp cô kiểm tra đạo đức của Hạo Vũ. Vì vậy Tư Lạc cùng một vài người đã đến một nhà hàng để ăn tối. Đối mặt với nhiều câu hỏi khác nhau từ bạn thân, Hạo Vũ cũng diễn rất chân thành. Hành động nhỏ của anh đã bị anh bạn thân nhìn thấy. Bởi vì khi Hạo Vũ nghĩ về chiến lược anh sẽ gõ ngón tay. Đối mặt với bạn thân, Hạo Vũ có chút bồn chồn. Tư Lạc về nhà thì thấy Hạo Vũ rất thích con gái mình. Cô nghĩ anh kết hôn với mình chỉ để tìm một người mẹ cho Thần Thần. Nhưng khi nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, cô vẫn còn một chút ảo tưởng trong trái tim. Để thực sự hiểu Hạo Vũ, Tư Lạc đi hỏi thím Dư. Sau đó cô được biết rằng Hạo Vũ thường thích chơi bia. Tư Lạc đến phòng bia của Hạo Vũ. Cô vẫn mơ mộng hình ảnh hai người chơi bia với nhau. Thế nhưng tưởng tượng chỉ là tưởng tượng. Lúc này Hạo Vũ đến và hỏi cô đang làm gì ở đây. Tư Lạc giải thích rằng cô muốn chơi với anh. Kết quả anh tàn nhẫn lấy đi cái cơ từ tay cô và nói một số điều gây tổn thương cô. Bọn họ chỉ cần làm đúng thỏa thuận trước đó. Trước mặt bọn trẻ và ông, cô không phải làm bất cứ điều gì khác. Lúc này Tư Lạc mới nhận ra tất cả những gì Hạo Vũ đã nói trước mặt cô đều được dàn dựng. Nhưng đối với Huyên Huyên và Thần Thần, cô chỉ có thể biểu hiện như không có gì xảy ra. Sau đó Thần Thần vô tình làm hỏng một món đồ chơi khi đang chơi. Tư Lạc muốn sửa nó nhưng cậu bé nói sẽ mua một cái mới. Thấy cậu bé không nâng niu đồ chơi, Tư Lạc nghĩ đến việc để cậu bé trải nghiệm sự vất vả của việc kiếm tiền. Vì vậy cô đã đưa Thần Thần và Huyên Huyên đến nơi dựng gian hàng cùng cậu bé trải nghiệm. Lúc này Huyên Huyên đang khát. Ngay khi Tư Lạc đang cho cô bé uống nước thì Thần Thần bị thu hút bởi sự vui vẻ ở đây. Khi Tư Lạc quay lại thì thấy Thần Thần đã biến mất. Cô vội vàng gọi cho Hạo Vũ. May mắn là Thần Thần đã trở lại. Tư Lạc cũng thở phào nhẹ nhõm. Về nhà Hạo Vũ mắng Tư Lạc không cần đưa con đi bán hàng. Nhưng anh không biết rằng cô làm điều này vì muốn giúp bọn trẻ nhận thức về giá trị đồ vật. Sau đó Hạo Vũ đến phòng của Huyên Huyên. Anh thấy cô bé đang sắp xếp mọi thứ. Từ miệng Huyên Huyên, Hạo Vũ biết rằng Tư Lạc vì muốn cho Thần Thần biết kiếm tiền khó như thế nào mới đưa bọn trẻ đến gian hàng. Lúc này Hạo Vũ cũng nhận ra những gì anh vừa nói có chút nặng lời. Lời nói của Huyên Huyên khiến Hạo Vũ biết rằng mình đã có lỗi với Tư Lạc. Anh đến bên bàn làm việc của cô. Hạo Vũ muốn trò chuyện với Tư Lạc, nhưng Hạo Vũ vừa mở miệng Tư Lạc đã đứng dậy bỏ đi. Hai người chỉ là vợ chồng trên danh nghĩa. Hạo Vũ nhớ lại những lời nói vô tình mà anh đã làm tổn thương cô. Anh rất hối hận vì hành động của mình. Mặc dù anh kết hôn có mục đích nhưng đối với Tư Lạc đó là không công bằng. Ngày hôm sau Hạo Vũ mang đồng hồ điện tử của con kết nối với điện thoại của Tư Lạc. Như vậy thì Tư Lạc có thể biết con đang ở đâu. Để xin lỗi, anh còn đặc biệt chuẩn bị một món quà. Hạo Vũ mời Tư Lạc cùng đi tham dự buổi hội nghị. Vào ngày đi dự tiệc, anh đã đưa cho cô một chiếc váy. Tư Lạc rất hài lòng với bộ váy vừa vặn này. Cô có chút ngạc nhiên.
Chưa kịp hết bất ngờ thì Hạo Vũ lại thay đổi thái độ. Trong thang máy anh chủ động yêu cầu cô nắm tay anh với tư cách là vợ anh. Lúc này Trà Xanh xuất hiện đầy kiêu ngạo. Cô ta đã bắt gặp cử chỉ thân mật của hai người. Trà Xanh sốc nặng khi thấy cảnh tượng trước mắt. Là người theo đuổi Hạo Vũ đã lâu, làm sao Trà Xanh có thể để người khác dễ dàng thay thế cô. Sau đó cô ta đã nói hành động không biết xấu hổ của Tư Lạc là đeo bám. Không ngờ Tư Lạc nói rằng họ đã kết hôn. Không chờ đợi Trà Xanh kịp phản ứng, Tư Lạc kéo Hạo Vũ đến rồi hôn anh để Trà Xanh biết khó mà rút lui. Hành động của Tư Lạc đã khơi gợi chút tình cảm trong Hạo Vũ. Hạo Vũ phàn nàn với Tư Lạc là cô đã diễn hơi lố rồi, còn Tư Lạc nói rằng đây là chuyên nghiệp. Khi Tư Lạc vào nhà vệ sinh để thoa lại son, cô đã gặp lại Trà Xanh. Lần này Trà Xanh trực tiếp nói khoảng cách giữa hai người quá lớn. Nói thẳng ra Hạo Vũ kết hôn với Tư Lạc vì mục đích khác. Ngay khi Tư Lạc cạn lời, em trai của Hạo Vũ bước vào. Trà Xanh đã rất tức giận. Cô ta tức giận đến mức không còn lựa chọn nào khác ngoài bỏ đi trong tuyệt vọng. Ngay sau khi buổi xúc tiến kết thúc là phần tặng hoa, Hạo Vũ đã tặng bó hoa này cho Trà Xanh. Hạo Vũ nói rằng Tư Lạc bị dị ứng với phấn hoa rồi lấy ra bó hoa giả mà anh đã chuẩn bị sẵn tặng cho Tư Lạc. Điều này thực sự làm Trà Xanh bực mình. Lúc này Tư Lạc hy vọng biết bao nhiêu cảnh tượng trước mặt cô là có thật, nhưng cuối cùng cô cũng hiểu nó chỉ là một màn diễn. Cô không nên suy nghĩ quá nhiều. Thái độ lúc nóng lúc lạnh của Hạo Vũ làm cho cô cảm thấy khó chịu. Cô định hỏi anh rõ ràng, nếu họ có thể trở thành một cặp vợ chồng hợp pháp thì bọn trẻ sẽ trở về nhà họ Tống như một lẽ đương nhiên. Sau đó anh sẽ ly hôn rồi giành quyền nuôi con. Lời đã nói ở đầu môi nhưng Hạo Vũ vẫn không thể nói ra. Mới gặp 3 ngày Tư Lạc đã kết hôn với ông bố đơn thân. Tư Lạc không ngờ điều này chẳng mấy chốc đã đến tai bố mẹ. Vì một số chuyện nên mối quan hệ của cô với bố đang rất căng thẳng. Tư Lạc lo lắng cha mẹ sẽ làm khó Hạo Vũ. Sau đó Hạo Vũ cũng nói anh sẽ biểu hiện thật tốt vào ngày mai. Hôm sau là lúc cha mẹ hai bên gặp nhau, bầu không khí trở nên nặng nề. May mà ông nội lên tiếng kịp thời. Hạo Vũ cũng đã chuẩn bị quà trước dành tặng cho bố vợ. Anh cũng hứa anh sẽ chăm sóc Tư Lạc thật tốt. Cha mẹ cũng cảm động trước sự chân thành của anh. Lúc này Thần Thần chạy đến nằm trong vòng tay của Tư Lạc. Sau đó Hạo Vũ cũng giải thích đây là con trai mình. Nụ cười trên mặt bố vợ lập tức biến mất. Cha Tư Lạc lo lắng rằng nếu mẹ ruột của Thần Thần trở về Tư Lạc phải đối mặt như thế nào. Lúc này Thần Thần nói rằng cậu chỉ có một người mẹ là Tư Lạc. Hành động của cậu bé đã làm bố vợ trút bỏ nỗi lo trong lòng. Ông cũng đồng ý cho cuộc hôn nhân của họ. Sau đó Hạo Vũ và bố vợ uống rượu cùng nhau, cả hai cùng nhau tâm sự. Bố vợ nói với Hạo Vũ rằng Tư Lạc ngày càng chăm chỉ, vì Huyên Huyên cô đã phải chịu nhiều bất bình. Ông bảo anh phải đối xử tốt với Tư Lạc. Tư Lạc thấy cả hai uống hơi nhiều liền giật lấy ly rượu từ tay bố. Sau đó cô đỡ Hạo Vũ về phòng nghỉ ngơi. Trong cơn say, Hạo Vũ ôm lấy Tư Lạc nói ra những suy nghĩ thực lòng của mình. Anh nói rằng kể từ khi cô xuất hiện, cuộc sống của anh dường như đã khác. Trái tim anh đã rung động trở lại. Chúng ta có thể tiếp tục như thế này không? Ngay khi Tư Lạc nghĩ rằng anh sẽ hôn cô thì Hạo Vũ gục ngã trong vòng tay cô. Trong khoảnh khắc này cô hy vọng những gì anh nói hôm nay là sự thật. Hôm nay là ngày cưới của họ. Hạo Vũ được bố vợ gọi vào phòng. Ông đưa cho anh một lá thư và bảo anh hãy đưa cho Tư Lạc giúp mình. Đó là những gì bố muốn nói với Tư Lạc trong những năm qua. Khi Tư Lạc nhìn thấy bức thư này, cuối cùng cũng hiểu tấm lòng của bố. Bức thư cũng đã giải quyết được hiểu lầm của cô đối với sự ghẻ lạnh của bố mình. Khi phục vụ trà, Tư Lạc cuối cùng đã nói lời xin lỗi với bố. Người cha cũng nhận trà do con gái trao. Lúc này hiểu lầm giữa hai người trong nhiều năm cuối cùng đã được giải quyết. Mẹ cũng rất vui khi thấy hai người hòa thuận. Tiếp theo hai người họ sẽ đi trên con đường đá này. Nhìn những viên đá to nhỏ khác nhau trước mặt cả hai như chớp lặng. Trong quá trình đi lại, Tư Lạc suýt chút nữa bị ngã. Tư Lạc trực tiếp nhảy vào vòng tay của Hạo Vũ. Mới kết hôn chưa được bao lâu, trong đêm tân hôn Tư Lạc đã phải nghe những lời nói tổn thương của chồng. Lễ cưới của chúng ta chỉ là giả, mọi thứ đều là giả, bởi giữa hai chúng ta không có tình yêu. Trong ngày cưới cả hai đọc lời tuyên thệ. Hạo Vũ đang đọc được nửa chừng thì nhớ đến lời nói của bản thân. Hạo Vũ đột nhiên dừng lại. Lúc này anh khép lại lời thề được viết sẵn, nói ra lời thề chân thành nhất trong lòng. Điều này cũng giành được sự tán thưởng của người thân và bạn bè. Cả hai ôm hôn nhau trước sự chứng kiến của mọi người. Ban đêm Tư Lạc lo lắng rằng Hạo Vũ sẽ đói liền vào bếp nấu mì cho anh. Cùng lúc đó bạn thân đã đến trò chuyện với Hạo Vũ. Tư Lạc vừa định gõ cửa mang mì vào thì vô tình nghe cuộc nói chuyện giữa hai người. Cuộc hôn nhân không tình yêu của họ đều là giả tạo. Thế là Tư Lạc ngồi ăn mì một mình. Nghĩ đến lời thề của Hạo Vũ, cô đã không thể kiểm soát được nước mắt của mình và cố gắng ăn mì. Ngày hôm sau ông nội chia tay bố mẹ Tư Lạc. Tư Lạc đặt hành lý của cô lên xe. Hạo Vũ muốn đến giúp đỡ nhưng bị từ chối. Cả hai tạm biệt bố mẹ và lái xe đi. Trở về nhà, Hạo Vũ nhận thấy có điều gì đó không ổn với Tư Lạc. Cô cũng vì lời nói của ngày hôm qua mà có chút lạnh lùng với anh. Lúc này cô căn bản không nghe anh giải thích. Cả hai vẫn giả vờ tình tứ trước mặt ông nội và các con. Khi ông nội đi lên lầu, vẻ mặt của hai người họ thay đổi ngay lập tức. Lúc này Tư Lạc nhận được tin báo từ bệnh viện. Cô đưa Huyên Huyên đi làm thủ tục nhập viện trước. Hạo Vũ cũng đã nhận được một cuộc gọi từ công ty. Anh vội vã đến công ty. Khi Tư Lạc đến bệnh viện, bác sĩ yêu cầu cô ký vào bản cam kết. Nhưng khi nghe bác sĩ nói phẫu thuật này có thể có nhiều rủi ro, cô chợt hoảng hồn. Ngay khi Tư Lạc hụt hẫng, đột nhiên giọng nói của Hạo Vũ vang lên. Sau đó anh quyết định tự ký thỏa thuận. Anh ôm cô vào lòng để an ủi. Cô gái lấy tổng tài mới quen 3 ngày. Cô nghĩ cô đã tìm thấy tình yêu đích thực. Nhưng đêm đó cô gái đã nghe được bí mật của anh. Hóa ra Hạo Vũ chỉ muốn tìm mẹ cho con trai. Có thể ở bên nhau trong một thời gian dài khiến Hạo Vũ yêu Tư Lạc.
Cô không thể chắc chắn về chuyện tình cảm của mình, vì vậy cô đặt tâm trí của mình vào công việc. Tư Lạc trước đây thích thiết kế trang sức, nhưng cô đã từ bỏ sự nghiệp yêu thích của mình vì con gái. Bây giờ con gái cô đang trong tình trạng tốt nên cô muốn thỏa mãn đam mê. Sau khi có được sự đồng ý của bọn trẻ, Tư Lạc bắt đầu tìm kiếm công việc liên quan đến thiết kế trang sức. Trong đêm đó cô đã gửi đi rất nhiều hồ sơ nhưng không ai phản hồi. Lúc đó cô mới biết tìm việc bây giờ khó như thế nào. Mà lúc này Hạo Vũ muốn quan tâm đến Tư Lạc. Kết quả là Tư Lạc phớt lờ anh. Thấy anh đến cô liền cầm máy tính rời đi. Biết cô đang tìm việc, anh đã bí mật giúp cô. Tư Lạc chưa bước lên cầu thang thì điện thoại đã có thông báo. Nhìn kỹ hơn hóa ra là của Mậu Lâm. Ngày hôm sau Tư Lạc nhận được cuộc gọi từ phòng doanh nghiệp Mậu Lâm. Kết quả bị cô từ chối. Tất cả những điều này đã được Hạo Vũ sắp xếp. Sau đó Tư Lạc đến trung tâm mua sắm Mậu Lâm để phỏng vấn. Cửa hàng trưởng cũng rất vui khi cô có thể đến làm việc. Sau khi Hạo Vũ phát hiện ra anh đã sắp xếp người chăm sóc Tư Lạc. Khi quản lý cửa hàng biết rằng Tư Lạc là vợ của Hạo Vũ thì nói với cô rằng đợt tuyển dụng này đột ngột bị hủy bỏ. Tư Lạc phải đến các cửa hàng khác để tìm việc. Kết quả là cô đều bị họ từ chối với lý do đã hết chỗ tuyển dụng. Tư Lạc đoán rằng là Hạo Vũ đã làm điều đó. Vì vậy cô đối đầu với anh. Hạo Vũ nói rằng miễn là cô không làm việc ở Phạn Ý thì cô có thể làm việc bất cứ đâu. Tư Lạc không biết tại sao nhưng cô không đồng ý và bỏ đi. Ngày hôm sau Tư Lạc từ sáng sớm đã bắt đầu trang điểm cho ngày đầu tiên đi làm. Sau đó Tư Lạc gặp Trà Xanh Lạc Kỳ. Tư Lạc được biết rằng Lạc Kỳ là chủ của cửa hàng này. Bây giờ Tư Lạc đã hiểu tại sao Hạo Vũ không để cô làm việc ở Phạn Ý. Ngày đầu tiên đi làm cô gái đã gặp một khách hàng thô lỗ. Khách hàng rất yêu chiếc ghim trên ngực của Tư Lạc và muốn mua nó. Thế nhưng chiếc ghim có ý nghĩa to lớn đối với Tư Lạc. Vì vậy Tư Lạc thẳng thừng từ chối. Cô khách hàng hơi giận. Từ quan điểm nghề nghiệp Tư Lạc đề xuất phong cách phù hợp cho cô ta. Sau khi nghe Tư Lạc giới thiệu đủ mọi thứ, cuối cùng vị khách này cũng chọn được một chiếc vòng cổ. Ngay khi tiễn Vu tiểu thư đi, Tư Lạc đã gặp Lạc Kỳ. Quản lý nói cho Tư Lạc biết Lạc Kỳ là chủ của cửa hàng. Tư Lạc không bao giờ nghĩ cô sẽ làm việc trong cửa hàng của tình địch. Sau khi hiểu chuyện gì vừa xảy ra, Lạc Kỳ mới nhận ra rằng Tư Lạc hóa ra là một chuyên gia. Vì vậy Lạc Kỳ đã giao vấn đề này cho Tư Lạc phụ trách. Tư Lạc phải hoàn toàn chịu trách nhiệm cho bất kỳ tai nạn nào xảy ra. Sau khi hiểu lý do vì sao Hạo Vũ không muốn mình làm việc tại Phạn Ý, Tư Lạc đã hẹn anh tới đây nói chuyện. Cảnh này vừa vặn đã được Tần Thiên nhìn thấy khi anh ta đến tìm Tư Lạc. Tần Thiên nhận ra họ là một cặp. Mục đích Tần Thiên trở lại Trung Quốc lần này để tìm cách trả thù nhà họ Tống. Nghĩ đến lúc người mình thích bị người khác cướp đi, Tần Thiên bắt đầu tức giận. Nhưng điều Tần Thiên không ngờ là đó là Hạo Vũ đã ở cùng với Tư Lạc. Ngày hôm sau Tần Thiên tìm Tư Lạc mua một bộ trang sức. Lúc này Hạo Vũ đến thăm vợ, thấy Tư Lạc đang giới thiệu cho Tần Thiên. Thấy hai người trò chuyện rất vui vẻ, Hạo Vũ chợt ghen tuông. Hai người giới thiệu nhau, sau đó Hạo Vũ đưa vợ đi ăn. Nhìn theo bóng lưng hai người đi xa, lúc này Tần Thiên sẽ mang đến cho Hạo Vũ một bất ngờ. Buổi chiều một nhóm công nhân đã đến công ty Mậu Lâm để gây rối. Hóa ra nhân viên công ty đã nhận hối lộ giữ lại tiền công của công nhân. Tư Lạc biết có người gây chuyện, sợ rằng Hạo Vũ sẽ gặp nguy hiểm, cô vội vàng chạy tới. Kết quả bị ném sấp mặt. Tư Lạc không quan tâm đến bản thân khi bị chai nước đập vào người. Tư Lạc nói mọi người bình tĩnh trước, nhưng những người công nhân không nghe gì cả và ném một thứ khác qua. Hạo Vũ vội vàng bảo vệ Tư Lạc. Cánh tay của anh bị bầm tím. Tư Lạc nhanh chóng đưa anh đến văn phòng lau vết thương. Không ngờ Tư Lạc lo lắng đến phát khóc. Sau đó Hạo Vũ cũng vô thức hôn cô. Đột nhiên trợ lý gõ cửa bước vào. Hai người lập tức đổi chỗ. Tư Lạc cũng bẽn lẽn rời đi. Tư Lạc muốn khẳng định tình cảm của chồng dành cho mình. Cô uống một chai rượu để tăng dũng khí. Không ngờ uống nhiều quá rồi ôm chặt Hạo Vũ. Sau đó cô nói ra những suy nghĩ bên trong lòng mình. Em thích anh. Ngày hôm sau Tư Lạc nhớ lại những gì cô đã làm đêm qua mà thẹn thùng vùi mình vào chăn. Đến giờ đi làm cô Vu có chút không hài lòng với viên đá thô lần trước. Tư Lạc nói với cô Vu những suy nghĩ của mình. Cô Vu đã rất hài lòng sau khi nghe. Cô quyết định sửa đổi theo ý tưởng của Tư Lạc. Lúc này Lạc Kỳ đến nói với Tư Lạc đừng sửa đổi đá thô. Nếu cô để nhà thiết kế lật đổ tác phẩm của chính mình đó không phải là tự tát vào mặt họ sao? Vừa vặn Tần Thiên cũng tới. Anh muốn cùng cô thử làm nó. Tư Lạc nhớ lại ý định làm việc ban đầu của mình. Cô đã có một cái nhìn khác về đá. Cô quyết định thử và đảm bảo hoàn thành trước giờ đóng cửa. Lạc Kỳ nói với Tư Lạc rằng không có đồ gia công trang sức nào ở đây. Cô chỉ có thể tự mình tìm ra nó. Chẳng mấy chốc tin tức đã đến tai Hạo Vũ. Anh nhanh chóng thu dọn thiết bị trước đó và yêu cầu quản lý cửa hàng đưa Tư Lạc đến quầy trang sức. Tư Lạc không dám chậm trễ dù chỉ trong một khoảnh khắc. Sau một thời gian dài làm việc chăm chỉ với sự giúp đỡ của Tần Thiên, cuối cùng Tư Lạc cũng hoàn thành viên đá thô trước khi nghỉ việc. Để giao đá thô cho cô Vu đúng hạn, Tư Lạc cởi giày cao gót của mình rồi vội vàng chạy đến chỗ cô Vu. Cô Vu đã rất vui khi nhìn thấy nó. Quản lý cửa hàng cũng công khai việc Tư Lạc trở thành nhân viên chính thức. Để cảm ơn Tần Thiên đã giúp đỡ, Tư Lạc đưa anh tới một hàng ăn trong ngõ. Sau khi biết tin, Hạo Vũ vội vã chạy đến rồi đưa Tư Lạc về. Tư Lạc hỏi Hạo Vũ có ghen không? Anh có thể nói điều này với cô. Tư Lạc cảm thấy rằng Hạo Vũ rất gần gũi với mình nhưng trái tim ngày càng xa. Tư Lạc hỏi lại Hạo Vũ trong tim anh có cô không? Hạo Vũ do dự không nói. Hạo Vũ dường như đã biết câu trả lời. Cô hụt hẫng bỏ đi. Sau đó Hạo Vũ đến tìm bạn thân để cùng nhau uống rượu. Hạo Vũ nói với bạn thân về cảm xúc của mình. Sau khi nghe bạn thân khẳng định Hạo Vũ yêu Tư Lạc, lúc này Hạo Vũ chợt nhận ra điều gì đó. Anh sẽ hỏi Tư Lạc để làm rõ. Hạo Vũ mới về đến nhà đã nghe tin Tư Lạc đã đến Lệ Sơn từ sáng sớm. Vì vậy anh đã vội vã đi tìm cô.
Sau khi lên núi, Tư Lạc phát hiện con đường đã bị chặn. Người qua đường tình cờ biết một con đường khác. Anh ta đưa Tư Lạc lên núi. Thấy cô ở một mình, người đàn ông nảy sinh ý nghĩ xấu. Ngay khi người đàn ông chuẩn bị hành động với Tư Lạc, Hạo Vũ đã xuất hiện kịp thời và đuổi người đàn ông đi. Rồi hai người lên đến đỉnh núi. Tư Lạc đứng giữa cầu kính nói chuyện với em gái đã mất của cô. Tư Lạc có một khoảng thời gian vui vẻ với Huyên Huyên nên mong cô em gái yên tâm. Đột nhiên Hạo Vũ cũng nói ra suy nghĩ của mình. Tôi là Tống Hạo Vũ, tôi đang cảm thấy rất hạnh phúc. Tôi cưới cô gái tôi thích. Cô ấy khiến tôi cảm thấy tim mình đang đập loạn nhịp. Rồi hai người ôm hôn thắm thiết. Vì để giành chức vô địch thế giới 3 năm trước, cô gái này đã chia tay mối tình đầu. Nhưng tới nay khi quay về, cô muốn quay lại với mối tình đầu. Bên này Hạo Vũ đang gặp rắc rối. Kẻ thù Tần Thiên đang ở trong công ty anh. Anh không biết rằng hội đồng quản trị đã mời mối tình đầu của mình làm người đại diện phát ngôn. Hạo Vũ với tư cách là CEO của tập đoàn không thể không liên hệ với người phát ngôn. Nhưng anh và vợ vừa mới tốt đẹp chưa được bao lâu, Kim Tịch Thần đột nhiên đột nhập vào cuộc đời anh. Những suy nghĩ vốn đã phức tạp giờ lại nhìn thấy Kim Tịch Thần giành được giải vô địch bia trên TV. Tư Lạc không biết đây là đối thủ thứ hai của cô. Ông nội cũng nhận ra rằng có điều gì đó không ổn. Ông nhanh chóng chuyển kênh để che đậy. Tâm trạng Hạo Vũ ngày càng hỗn loạn. Hạo Vũ thậm chí còn không uống món súp do Tư Lạc nấu mà về phòng nghỉ ngơi. Tư Lạc không biết có chuyện gì xảy ra với Hạo Vũ. Ngày hôm sau, tin tức về việc Kim Tịch Thần trở lại Trung Quốc sau khi giành chức vô địch trở thành chủ đề bàn tán giữa các đồng nghiệp. Họ nói cô ta vì sự nghiệp mà từ bỏ mối tình đầu. Cảnh này tình cờ được thấy bởi Lạc Kỳ. Các nhân viên nhanh chóng đi làm việc chăm chỉ. Lạc Kỳ đến nói với Tư Lạc vài câu chủ yếu để ám chỉ tình địch thứ hai của cô sắp đến rồi. Nhưng Tư Lạc lại tưởng là Lạc Kỳ nói về thái độ làm việc của mình nên cô muốn đi làm việc. Cuối cùng Lạc Kỳ đã ngăn cô lại. Lạc Kỳ thực sự không biết tại sao mình lại thua một cô gái ngu ngốc như vậy. Lạc Kỳ rời đi một cách giận dữ. Mặc dù Tư Lạc đã cướp Hạo Vũ khỏi cô ta, nhưng cô ta ghét Kim Tịch Thần hơn Tư Lạc. Sau đó Lạc Kỳ đến gặp Hạo Vũ. Vì điều này Lạc Kỳ không muốn ai thay thế Tư Lạc. Cô yêu cầu anh giải thích. Hạo Vũ nói rằng anh đã kết hôn. Lạc Kỳ không được nói như vậy nhưng cô vẫn cảnh cáo anh. Nói xong cô ta bỏ đi không quay đầu lại. Đã rất nhiều năm trôi qua, nay gặp lại tình đầu, Hạo Vũ không có cảm xúc nào khác. Thay vào đó anh giới thiệu bản thân như một người xa lạ. Hành động của anh trong cái bắt tay giữa hai người đã nói lên tất cả. Kim Tịch Thần nhận ra anh đã thay đổi, trở nên thờ ơ với cô ta. Hạo Vũ rất quan tâm đến sự hợp tác này, sau đó đưa ra một số điều kiện. Anh nói anh không cần những thứ hào nhoáng. Kim Tịch Thần lại nói rằng không phải trước đây anh quan tâm đến nghi thức làm sao. Hạo Vũ rõ ràng vẫn nhớ những kỷ niệm đẹp trong quá khứ. Nhưng một lúc sau Hạo Vũ thẳng thừng nói bây giờ anh tập trung hơn vào bên trong. Kim Tịch Thần cảm thấy nhẹ nhõm sau khi nghĩ về nó một lúc. Nhưng khi được phóng viên phỏng vấn, Kim Tịch Thần nói rõ động lực giúp cô giành chiến thắng. Câu nói này sâu sắc cảm động đến trái tim của Hạo Vũ. Sự hợp tác giữa hai bên như vậy đã đạt được. Kim Tịch Thần muốn nói chuyện riêng với Hạo Vũ nhưng bị anh từ chối với lý do bận công việc. Kim Tịch Thần không biết sự thay đổi trong thái độ của Hạo Vũ tại sao lại khác như vậy. Nhưng tại nơi ký kết, Kim Tịch Thần đã nhanh chóng đề cập đến những cảm xúc mà cô muốn bày tỏ nhất. Để giành chức vô địch, cô đã từ bỏ rất nhiều thứ. Vì vậy những năm qua cô không bao giờ hối tiếc. Nói đoạn, Kim Tịch Thần nhìn sang Hạo Vũ vẫn có một biểu hiện thờ ơ. Sau lễ ký kết, Tư Lạc muốn cùng Kim Tịch Thần chụp ảnh chung. Hạo Vũ cũng trở thành nhiếp ảnh gia của họ. Nhìn những bức ảnh, Tư Lạc tràn đầy hạnh phúc. Tư Lạc không hề hay biết rằng Kim Tịch Thần là mối tình đầu của chồng, thậm chí có thể là mẹ ruột của Thần Thần. Nhìn thấy tình yêu giữa hai người đang được khơi dậy, Tư Lạc ngay lập tức bước tới tuyên bố chủ quyền. Tư Lạc nói rằng cô là vợ của Hạo Vũ. Kim Tịch Thần rất sốc sau khi nghe điều này. Người cô ta yêu đã bị cướp đi. Kim Tịch Thần chỉ có thể nhìn theo bóng lưng của hai người rời đi mà thầm buồn. Mặc dù cả hai đã thiết lập một mối quan hệ mới nhưng sự xuất hiện của Kim Tịch Thần làm cho Tư Lạc nhạy cảm hơn. Tư Lạc lấy lý do có hẹn với bạn thân rồi rời đi. Sau đó Tư Lạc nhận được một cuộc gọi Lạc Kỳ. Cô ta muốn giúp Tư Lạc vì lợi ích của những chị em. Trước đây Lạc Kỳ cũng từng thích thầm Hạo Vũ. Cô nắm rõ quá khứ của Hạo Vũ trong lòng bàn tay. Hóa ra Kim Tịch Thần là mối tình đầu của Hạo Vũ khi cả hai còn học trung học. Sau khi cùng nhau trải qua vẻ đẹp của tình yêu, khi cả hai sắp chuẩn bị cho phòng tân hôn thì Kim Tịch Thần lại bỏ anh mà đi. Kim Tịch Thần chọn đi đào tạo ở nước ngoài. Vì thế cô ta không phải là mẹ ruột của Thần Thần. Sau bữa tiệc rượu này, cả ba đã thiết lập tình chị em, tình sâu nghĩa nặng. Khi Hạo Vũ và những người khác đến, cả ba đã đủ say để nói những điều vô nghĩa. Ngày hôm sau cả ba thức dậy sau cơn say. Họ đã quên tất cả những gì đã xảy ra đêm qua. Tư Lạc vẫn còn nghi ngờ bản thân cô đã về nhà bằng cách nào. Hạo Vũ đã gặp lại Kim Tịch Thần nhưng anh không muốn có lỗi với vợ. Thành thật mà nói, anh không có gì để nói với cô ta. Thấy Hạo Vũ quay bước rời đi, Kim Tịch Thần vội vàng kéo anh lại, cầu xin anh cho cô 2 phút để giải thích. Hạo Vũ vẫn không buông bỏ được quá khứ nên đã ngồi nói chuyện với cô ta. Kim Tịch Thần nói về những khó khăn của mình vài năm trước. Kim Tịch Thần không muốn trở thành người ích kỷ, vì vậy cô chọn đi tu nghiệp ở nước ngoài. Kim Tịch Thần muốn đợi cho đến khi cô giành chức vô địch rồi sẽ trở về bên anh, nhưng tất cả các kế hoạch đã bị bỏ lỡ. Cuối cùng chỉ còn lại một mớ hỗn độn. Sau đó Kim Tịch Thần hỏi Hạo Vũ rằng anh có thể quên quá khứ của họ không? Câu hỏi này đã chạm đến trái tim anh. Nó là vết thương trong lòng anh. Hạo Vũ không thể đưa ra câu trả lời và chọn cách trốn thoát. Kim Tịch Thần biết phải có một cái gì đó ẩn trong đó. Cô lặng lẽ đến nhà anh. Cô muốn biết từ ông nội lý do kết hôn chớp nhoáng của Hạo Vũ. Ông nội nói rằng đây là định mệnh của hai người.
Có người đã gặp hàng trăm lần vẫn có thể rời xa, nhưng một số người nhìn thấy một lần đã dính chặt với nhau cả đời. Ẩn ý trong lời nói của ông nội là Kim Tịch Thần không phù hợp với Hạo Vũ. Kim Tịch Thần biết đây không phải là câu trả lời thực sự. Kim Tịch Thần nói với ông nội rằng cô đã quen Hạo Vũ 10 năm có lẽ. Cô biết rõ tính cách của anh. Cô hoàn toàn không tin anh có thể yêu thật dễ dàng như vậy. Kim Tịch Thần sớm đã có kế hoạch mới. Kim Tịch Thần hẹn gặp mặt Tư Lạc. Tư Lạc nghĩ rằng Kim Tịch Thần sẽ nói điều gì đó. Có thể Kim Tịch Thần sẽ bảo Tư Lạc rời khỏi Hạo Vũ. Nhưng Tư Lạc không bao giờ nghĩ rằng Kim Tịch Thần muốn cô giúp cô ta thiết kế một chiếc ghim cài. Trong suy nghĩ của Tư Lạc, yêu cầu của Kim Tịch Thần phải có mục đích khác. Đương nhiên Tư Lạc từ chối lời đề nghị này. Ngay khi Tư Lạc đứng dậy rời đi, những lời nói của Kim Tịch Thần đã khiến cô phải dừng lại. Kim Tịch Thần cảm thấy ghen tị với sự may mắn của Tư Lạc. Kim Tịch Thần muốn tận dụng sự may mắn của Tư Lạc để làm một chiếc ghim. Tư Lạc không ngờ bản thân lại gặp một đối thủ mạnh như vậy. Cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc từ chối một lần nữa với lý do cô không thể đưa ra quyết định. Nhưng ngay khi Tư Lạc chuẩn bị rời đi, Kim Tịch Thần lại bảo cô ta sẽ đợi tin tức từ cô. Lời nói của Kim Tịch Thần chẳng khác nào tuyên chiến, cuộc chiến của hai người phụ nữ. Đó là cách nó kết thúc, và điều đó cũng sẽ liên quan đến một người phụ nữ thứ ba tên là Kỳ. Lạc Kỳ thẳng thắn nói 3 năm trước Kim Tịch Thần cũng như vậy, giả vờ là một con thỏ trắng nhỏ và nói chuyện cùng những lời ghen tị. Tư Lạc nghe xong liền sững sờ tại chỗ. Lạc Kỳ nghĩ rằng cô cảm thấy thương hại. Cô ta đã đề cập đến nguyên tắc 3 không của mình, không đồng ý không thể nào không cho phép. Thái độ kiêu ngạo và khó hiểu của Lạc Kỳ đã cho Tư Lạc một ý tưởng. Cô dự định nhận làm chiếc ghim cho Kim Tịch Thần. Lúc này cô nhận được một cuộc gọi từ Hạo Vũ. Lạc Kỳ cũng có thị lực sắc bén báo hiệu rằng cô có thể biến mất. Để phá vỡ khoảng cách giữa hai người, Hạo Vũ quyết định nói mọi thứ rõ ràng với Tư Lạc. Sau khi sắp xếp cảm xúc, Hạo Vũ bắt đầu nói ra tất cả những điều anh đang giấu giếm. Hạo Vũ nói Kim Tịch Thần không phải là mẹ ruột của Thần Thần. Thật ra Thần Thần là con của anh trai Hạo Vũ. Anh trai và chị dâu của Hạo Vũ đã qua đời khi còn trẻ. Hạo Vũ nhận trách nhiệm nuôi dưỡng Thần Thần. Tư Lạc hơi sốc sau khi nghe điều này. Hạo Vũ cảm thấy Tư Lạc đang che giấu điều gì đó. Huyên Huyên không phải là con của Tư Lạc mà là con của chị gái cô. DNA đã được xác định, Huyên Huyên là con nhà họ Tống. Tư Lạc cũng nói thêm chị gái cô đã mất vì tai nạn. Cô luôn là người bên cạnh chăm sóc Huyên Huyên. Nghe được điều này, Hạo Vũ cũng nhớ lại những lời ông đã nói. Anh trai của anh cũng mất vì tai nạn. Hóa ra chị gái của Tư Lạc là vợ của anh trai Hạo Vũ. Sự hiểu lầm giữa hai người đã được giải quyết, cả hai trở lại ngọt ngào. Nhưng Hạo Vũ không có ý định thú nhận sự thật. Huyên Huyên và Thần Thần là anh em ruột. Cô gái cố cướp lại mối tình đầu của tình địch mà không ngần ngại tuyên chiến với danh hiệu vô địch thế giới. Giang Cư Mận lan truyền tin đồn Kim Tịch Thần và Hạo Vũ đang yêu nhau, thậm chí còn có một chương trình thực tế. Sau khi biết điều này, Hạo Vũ đã tức giận yêu cầu làm phòng PR làm rõ mọi chuyện. Tư Lạc lặng lẽ đến sau lưng anh. Hạo Vũ nghĩ Tư Lạc sẽ tức giận, không ngờ cô lại yêu cầu anh đồng ý tham gia bởi cô rất thích chương trình thực tế này. Tư Lạc muốn nhìn thấy một khía cạnh khác của Hạo Vũ. Nghe xong, Hạo Vũ nghĩ rằng não của cô đã bị hỏng. Thật ra Tư Lạc cũng có những suy nghĩ nho nhỏ của mình. Cô biết khi còn học trung học, Hạo Vũ đã có một mối tình tuyệt vời, nhưng cuối cùng Kim Tịch Thần đã vứt bỏ anh. Điều này đã làm anh tổn thương sâu sắc. Tư Lạc muốn Hạo Vũ tham gia để hoàn toàn buông bỏ, nhưng điều này càng xảy ra, suy nghĩ của Hạo Vũ càng trở nên hỗn loạn. Kim Tịch Thần không ngừng giúp Hạo Vũ nhớ lại quá khứ, anh chỉ có thể chọn cách lẩn tránh. Lạc Kỳ là một nhà tài trợ lớn của chương trình này. Với tư cách là nhà tài trợ thương hiệu, Lạc Kỳ có một chỗ ngồi dành cho khách mời đặc biệt. Lạc Kỳ ngồi trong hậu trường chỉ trò. Cuối cùng Lạc Kỳ suýt chút nữa bị đuổi khỏi trường quay. Lạc Kỳ không còn cách nào khác ngoài việc hạ thấp tư thế và ngoan ngoãn im lặng. Cuối cùng Tư Lạc cũng đến. Thấy vậy, Hạo Vũ lập tức bước tới bên cô. Anh kéo cô vào bên trong. Phim truyền hình 3 người, chuyện tình dài không dứt. Kim Tịch Thần bị bỏ lại một mình. Nhìn cách hai người nói về tình yêu, Kim Tịch Thần rất đau lòng. Nhưng đó không phải là lý do tại sao cô bắt đầu chương trình. Trước khi bắt đầu quay, Kim Tịch Thần gieo hạt đắng cho Tư Lạc. Thành thật mà nói, những kỷ niệm đó quá tuyệt cả là vời. Nhưng bây giờ Tư Lạc muốn đánh cược. Tư Lạc cảm thấy Kim Tịch Thần chỉ là phần thừa. Dù kỷ niệm buồn ở trong tâm trí cô trong vài giây, nhưng cô tin chắc rằng Hạo Vũ sẽ không bị lung lay bởi điều này. Nơi đầy kỷ niệm giữa Kim Tịch Thần và Hạo Vũ không thể không rơi vào đó. Lần đầu tiên 3 người tới phòng bia, Hạo Vũ đã bị mê hoặc bởi những kỹ năng tuyệt vời của Kim Tịch Thần. Hạo Vũ tự hào rằng cô có phong thái trở thành nhà vô địch thế giới. Cũng nhân cơ hội này, Kim Tịch Thần đã đặt cược với Hạo Vũ. Bây giờ Tư Lạc chỉ có thể nhìn hai người họ thể hiện tình yêu trong mắt Kim Tịch Thần. Khi Hạo Vũ nhìn thấy bố cục quen thuộc này, trái tim anh lại rung động. Tuy nhiên Hạo Vũ đã không mở miệng trong một thời gian dài. Kim Tịch Thần là nhà vô địch thế giới, đáng lẽ cô phải khá chắc chắn, nhưng Kim Tịch Thần không bắn bia bởi tay run một cách khó hiểu. Hạo Vũ nhìn thấy tình huống này thì khá chắc về ván cược của họ. Kim Tịch Thần giấu tay phải sau lưng rồi vội vã rời khỏi đó. Lúc này Lạc Kỳ đang chuẩn bị chăm sóc cho hai đứa trẻ. Cô bất lực đưa bọn trẻ trở về nhà. Kết quả là cả buổi chiều cô bị tra tấn bởi tiếng ồn đến từ hai đứa nhóc. Khi Tư Lạc đến đón bọn trẻ, nhìn Lạc Kỳ giống như đã trải qua một cuộc chiến tranh thế giới. Lúc này đối với Lạc Kỳ, đóng cửa là liều thuốc tốt nhất. Tư Lạc nghĩ mọi thứ đang đi đúng hướng, nhưng trong khi họ đang ăn tối cùng nhau, Hạo Vũ bất ngờ nhận được tin tức về lời mời của Kim Tịch Thần. Đây là lần hiếm hoi cả gia đình quây quần bên nhau. Hạo Vũ nhận được tin nhắn từ mối tình đầu thì bí mật đi thăm cô ả sau lưng vợ. Đây là nơi hai người từng làm lễ cưới. Thỉnh thoảng có tiếng ầm ầm bên tai.
Giọng nói cuồng loạn tình yêu đầu tiên không thể không làm cho Hạo Vũ tự hỏi. Hạo Vũ chỉ biết rằng Kim Tịch Thần bị bệnh thông qua trợ lý của cô ta. Vì vấn đề tình cảm giữa hai người 3 năm trước, Kim Tịch Thần cứ im lặng khiến cô phải chịu đựng những cơn run. Bây giờ bệnh lại tái phát, trong tương lai Kim Tịch Thần rất có thể sẽ phải bỏ nghề. Sau khi nghe điều này, tâm trạng của Hạo Vũ dao động một chút. Hạo Vũ nghĩ về việc đi vào phòng để gặp Kim Tịch Thần. Vào đêm khuya khi Hạo Vũ trở về nhà, Tư Lạc hỏi sao anh về muộn thế, nhưng Hạo Vũ chỉ tìm bừa một lý do để lừa dối Tư Lạc. Khi nhìn thấy tin tức của Kim Tịch Thần, Hạo Vũ lập tức tắt tivi. Trong nháy mắt Tư Lạc đã nhìn thấy tin tức của Kim Tịch Thần. Hạo Vũ kể về căn bệnh của Kim Tịch Thần cho Tư Lạc nghe, nhưng sau khi nghĩ về nó một lúc, Hạo Vũ nhận ra có gì đó không ổn. Chỉ cần đưa Kim Tịch Thần đi bác sĩ là được. Đúng lúc này Hạo Vũ nhận được một cuộc gọi từ Kim Tịch Thần. Để tránh Tư Lạc, anh vội vã lên phòng. Hành động kỳ lạ của Hạo Vũ khiến Tư Lạc cảm thấy nghi ngờ. Ngày hôm sau Hạo Vũ lại đến thăm Kim Tịch Thần. Cô chỉ cần vui vẻ thì tình trạng bệnh có thể cải thiện. Điều Kim Tịch Thần quan tâm nhất không phải là điều này. Sau đó Hạo Vũ nói cho cô biết sự thật. Kim Tịch Thần hỏi Hạo Vũ rằng họ còn cơ hội không. Nghe xong Hạo Vũ không thể trả lời. Hạo Vũ nói rằng anh sẽ giúp đỡ cô như một người bạn. Kim Tịch Thần hoàn toàn không hài lòng với câu trả lời này. Vì vậy Kim Tịch Thần muốn hẹn Tư Lạc ra ngoài nói chuyện. Kim Tịch Thần hỏi Tư Lạc có thể ly hôn với Hạo Vũ không. Kim Tịch Thần muốn biết nếu không có xiềng xích của hôn nhân, Hạo Vũ có nói với cô những lời vô tâm như vậy không. Tư Lạc thì thẳng thừng cho rằng hôn nhân không phải giải đấu của Kim Tịch Thần. Hạo Vũ không phải thứ đã bỏ lỡ là có thể lấy lại. Từ giây phút Kim Tịch Thần quyết định rời xa Hạo Vũ, cô đã không có chỗ đứng trong trái tim anh. Nói đoạn Tư Lạc rời đi. Ngày hôm sau Tần Thiên tình cờ gặp Tư Lạc. Tần Thiên vô tình tiết lộ Hạo Vũ thường xuyên đến thăm một biệt thự, đó là nơi Kim Tịch Thần sinh sống. Tư Lạc vốn đã nghi ngờ, nghe được tin tức này thì khó mà giữ bình tĩnh. Tư Lạc vội nói lời tạm biệt Tần Thiên với lý do bận công việc. Cảnh tượng này chính là thứ mà Tần Thiên muốn xem. Hội chị em đã chú ý tới sự lạ lùng của Tư Lạc. Họ thắc mắc có chuyện gì đã xảy ra với cô. Khi Tư Lạc nói ra sự thật, Lạc Kỳ hiểu tất cả mọi thứ. Lạc Kỳ nói rằng đó là phòng tân hôn trước đây của Kim Tịch Thần và Hạo Vũ. Tư Lạc nghe xong có chút khó tin, nhưng Lạc Kỳ vẫn muốn Tư Lạc tự mình tìm hiểu. Khi họ đến biệt thự, khung cảnh trước mặt họ đã xác minh kết quả ít mong muốn nhất của Tư Lạc. Kim Tịch Thần nhắc lại những khoảnh khắc ấm lòng đêm qua. Lời nói âu yếm của Kim Tịch Thần đã đến tai Tư Lạc. Trước mặt cô có một rào cản vô hình. Khi Hạo Vũ phát hiện ra thì đã quá muộn. Nghĩ đến anh đi sớm về muộn một cách bí ẩn. Dù anh có giải thích bao nhiêu cô cũng không thể tin được. Khi Tư Lạc hỏi Kim Tịch Thần mắc bệnh gì thì Hạo Vũ lại nói không nên lời. Thái độ của Hạo Vũ khiến Tư Lạc hoàn toàn thất vọng. Cô muốn được yên tĩnh một mình. Thấy tình hình này, bạn thân của Tư Lạc đã buông lời cay nghiệt. Ngay khi Tư Lạc cảm thấy chán nản vì chuyện này thì nhận được điện thoại của Tần Thiên. Anh đưa cô đến phòng tập boxing để xả giận. Khi Tần Thiên hỏi chuyện gì đã xảy ra với Tư Lạc, cô đã không nói. Khi Tần Thiên lấy ra một đoạn video, Tư Lạc trông đặc biệt sốc. Người trong video là chị gái của Tư Lạc. Qua miệng Tần Thiên, Tư Lạc biết được trên thực tế chị gái đã có một cuộc sống tồi tệ trước khi đi chầu trời. Gia đình của bạn trai không chấp nhận chị gái. Vì vậy ngay cả khi cô đang mang thai, cha của đứa trẻ cũng không cưới cô. Nghe vậy Tư Lạc cảm thấy rất khó tin. Nó làm cho mối quan hệ giữa cô và Hạo Vũ như một quả bom hẹn giờ. Hạo Vũ thấy rằng vị trí của Tư Lạc là trong khách sạn, trong lòng anh không khỏi có chút bối rối. Anh vội vã đến khách sạn. Khi anh đến nơi, hai người họ đã đổ mồ hôi đầm đìa. Hạo Vũ gọi cho Tư Lạc, thấy cô nói với giọng khó thở. Điều này khiến anh nghi ngờ. Câu nói đen tối của Tần Thiên càng khiến anh hiểu lầm. Lời nói vô nghĩa của Tần Thiên đã làm cho Hạo Vũ rất buồn. Với tư cách là giám đốc điều hành, Hạo Vũ đặt câu hỏi về công việc cho Tần Thiên rồi bắt anh gửi bản kế hoạch trong đêm. Sau đó Hạo Vũ để lại cái nhìn hằn học rồi cùng Tư Lạc rời đi. Về tới nhà, Tư Lạc có nhiều suy nghĩ lẫn lộn. Cô cũng dần bình tĩnh lại. Tư Lạc nghĩ có lẽ cô đang suy nghĩ quá nhiều. Lúc này Hạo Vũ cũng đang nằm trên giường mất ngủ. Khi nhận được tin nhắn từ Tư Lạc, anh lập tức chạy xuống. Điều đó cũng có nghĩa là sự hiểu lầm sắp được giải quyết. Tư Lạc giải thích bản thân đang cảm thấy rất tồi tệ và tình cờ gặp lời mời của Tần Thiên. Vì vậy cô đã đi đến đó. Hạo Vũ cũng giải thích về chuyện của Kim Tịch Thần. Anh nói cho cô biết về chứng rối loạn lo âu. Buổi sáng anh không muốn nhắc đến chuyện này vì đã ký một thỏa thuận bảo mật. Đối với Hạo Vũ, Kim Tịch Thần như một người bạn cũ không thể đứng bên cạnh. Tư Lạc hiểu hành động của Hạo Vũ. Đúng lúc này Hạo Vũ nhận được một cuộc gọi từ trợ lý. Anh phát hiện ra có vấn đề với dữ liệu của công ty, nhưng giờ đã quá muộn rồi. Liệu Tần Thiên muốn làm gì? Để cứu lấy mối tình đầu, tranh thủ thời gian ghi hình, Kim Tịch Thần muốn nói chuyện riêng với Hạo Vũ. Kim Tịch Thần nói cô sẵn sàng vì Hạo Vũ mà từ bỏ danh hiệu vô địch thế giới của mình. Thế nhưng mọi chuyện đã qua từ lâu rồi. Lúc này Tư Lạc tình cờ đến thăm chồng. Đạo diễn cho cô biết Hạo Vũ và Kim Tịch Thần đang ở trong phòng riêng. Tư Lạc sợ hãi chậm chậm bước lên lầu. Cô nghe thấy hai người nói chuyện. Lời nói của Hạo Vũ khiến Tư Lạc run rẩy. Hạo Vũ vẫn tiếp tục nói, ban đầu anh thực sự không thể buông tay, thậm chí anh còn đau khổ vì sự ra đi của Kim Tịch Thần, nhưng rồi anh dần trở nên tê liệt cảm xúc. Trái tim hóa đá của anh bỗng loạn nhịp vì sự xuất hiện của Tư Lạc. Lời nói của Hạo Vũ khiến nước mắt Kim Tịch Thần không ngừng rơi. Anh chu đáo lấy giấy cho cô. Kim Tịch Thần nắm chặt tay Hạo Vũ. Cô chân thành cầu xin Hạo Vũ tha thứ cho sự lựa chọn sai lầm của mình. Cô mong anh có thể chịu đựng sự cố chấp của chính mình như trước. Thế nhưng Hạo Vũ đã không thể tiếp tục với Kim Tịch Thần. Anh mong cô có thể giải thoát cho chính mình. Tư Lạc ngoài cửa đã có câu trả lời cho chính mình. Cô lặng lẽ rời đi trong sự hài lòng. Lúc này bạn thân của Tư Lạc cũng tới để xem chiếc ghim.
Tư Lạc cho biết trước khi hoàn thành tác phẩm cô đã bí mật thay đổi loài hoa. Ban đầu Tư Lạc vốn dùng loài hoa mang ý nghĩa kết thúc một cuộc tình, thế nhưng rồi cô lại thay bằng loài hoa gấm đầy hứa hẹn. Khi hộp quà được mở ra, mọi người đều ngạc nhiên vì chiếc ghim quá đẹp. Chiếc ghim tượng trưng cho tương lai sáng ngời của Kim Tịch Thần. Cô nàng không thể không khen ngợi tài năng của Tư Lạc. Nhân đây Tư Lạc đã nói ra ý nghĩa của chiếc ghim. Cuối cùng chương trình cũng kết thúc hoàn mỹ. Ngày hôm sau Kim Tịch Thần đến xin lỗi Tư Lạc. Kim Tịch Thần nói rằng trước đây cô đã quá cố chấp. Lúc này Hạo Vũ cũng ra khỏi phòng để chào hỏi. Anh chỉ đơn giản chào Kim Tịch Thần. Hạo Vũ chợt ngửi thấy mùi cá khét. Lúc này Tư Lạc mới nhớ ra con cá vẫn đang lăn tăn trong chảo. Kim Tịch Thần nghĩ về quá khứ của cô với Hạo Vũ. Khi đó Kim Tịch Thần vô tình chiên cá bị hỏng. Hạo Vũ nói sẽ đưa cô đi ăn. Vậy mà bây giờ Hạo Vũ sẵn sàng xuống bếp nấu ăn cùng Tư Lạc. Cuối cùng Kim Tịch Thần cũng hiểu vì sao Hạo Vũ không hề lung lay trước cạm bẫy. Kim Tịch Thần cùng Hạo Vũ vượt qua gian khó, nhưng Tư Lạc là người đã để anh tìm lại chính mình. Sau khi nghe Tư Lạc cũng chúc phúc cho Kim Tịch Thần, Tư Lạc thực sự hy vọng Kim Tịch Thần có thể tìm thấy hạnh phúc của chính mình. Kim Tịch Thần nói thật ra cô thích cảm giác giành chức vô địch hơn. Sau cuộc trò chuyện này cả hai buông xuống bất bình về nhau. Cũng vì vậy mà tình bạn giữa hai người bắt đầu nảy nở. Nhìn bóng lưng Kim Tịch Thần chuẩn bị quay lại sàn đấu, vợ chồng Hạo Vũ đều cảm thấy hạnh phúc thay cô. Tư Lạc ngày đêm cập nhật mẫu mã sản phẩm mới, thế nhưng hiệu suất cực kỳ ảm đạm. Lạc Kỳ cũng rất chán nản. Nhìn thấy bảng thông báo trên trang web chính thức của trung tâm mua sắm, Lạc Kỳ mới hiểu Tần Thiên đang giở trò. Tất cả tài nguyên của Mậu Lâm đã được ưu tiên. Lạc Kỳ cực kỳ tức giận nhưng cũng không biết phải làm gì. Đúng lúc này Lạc Kỳ nhận được một cuộc gọi từ cấp dưới của cô. Đang tức giận nên Lạc Kỳ chửi thẳng. Lúc này Lạc Kỳ chợt nhận ra điều gì đó. Bọn họ đã có một bước ngoặt lớn. Kim Tịch Thần đeo chiếc ghim do Tư Lạc thiết kế tham gia giải đấu ở nước ngoài. Làn sóng quảng cáo này được các nhà vô địch thế giới chứng thực. Nhờ đó sự nổi tiếng của thương hiệu Phản Ý cũng tăng vọt. Tư Lạc đã đặc biệt gọi điện cảm ơn Kim Tịch Thần. Không bao giờ tưởng tượng được khuôn mẫu ban đầu mang lại nhiều hơn là tình bạn. Bọn họ có sự hỗ trợ lẫn nhau cho những thành tựu của nhau. Khi Hạo Vũ về nhà, anh đã nói về công việc rất thuận lợi cho Tư Lạc. Màn sương mù bao trùm họ dần dần tan biến. Hạo Vũ đề nghị tổ chức đám cưới cho Tư Lạc. Đây là buổi lễ quan trọng nhất trong đời. Anh không muốn cô phải hối tiếc, nhưng sự xuất hiện của Tần Thiên sẽ thay đổi tất cả. Hạo Vũ vì tranh giành quyền nuôi con mà sẵn sàng kết hôn với một cô gái, nhưng bây giờ anh đang dần yêu cô. Hạo Vũ muốn tỏ tình với Tư Lạc nhưng không thể nói thành lời. Đúng lúc này Hạo Vũ lại nhận được một cuộc điện thoại. Không hiểu vì sao cổ đông lại muốn đổi chủ tịch mới. Mọi chuyện đều do bàn tay của Tần Thiên nhúng vào. Không chỉ vậy, Tần Thiên đã mua cổ phiếu trở thành một trong những cổ đông lớn của công ty. Hạo Vũ sắp mất quyền quyết định của công ty, cảm thấy lo lắng hơn bao giờ hết. Nhưng đen đủi thường đi theo chuỗi. Lúc này Hạo Vũ nhận được tin ông nội ngất xỉu. Khi anh đến, ông đã được đưa vào phòng cấp cứu. Thấy Hạo Vũ lo lắng, Tư Lạc liền an ủi anh. Ai mà có ngờ đứng sau chuỗi sự kiện đen đủi của Hạo Vũ lại là Tần Thiên. Tư Lạc nhận được tin nhắn của Tần Thiên. Cô sốc đến tận óc khi nhìn thấy mẩu tin nhắn này. Tư Lạc kiếm cớ rời đi rồi leo lên sân thượng. Cô không nói không rằng tặng Tần Thiên một cái bạt tai đau điếng. Vẫn cảm thấy khó chịu, Tư Lạc chuẩn bị cho anh ta một cái tát khác. Thế nhưng Tần Thiên đã nắm chặt tay cô. Tần Thiên thẳng thừng nói rằng tất cả những gì anh ta làm đều vì người chị gái quá cố của Tư Lạc. Tần Thiên đã đến nhà họ Tống nói cho ông nội biết lý do Hạo Vũ chịu kết hôn với Tư Lạc. Tần Thiên còn đe dọa anh sẽ hạ bệ cả nhà họ Tống. Cả nhà họ phải trả món nợ với chị gái Tư Lạc. Tần Thiên cũng nói cho Tư Lạc biết Thần Thần và Huyên Huyên thực ra là anh em song sinh. Khi xưa ông nội đã ép chị gái Tư Lạc rời khỏi nhà họ Tống. Ông dọa sẽ không cho cô gặp lại con. Hết cách, chị gái Tư Lạc đành ôm Huyên Huyên lén về nhà mẹ đẻ. Mục đích kết hôn của Hạo Vũ là để cướp Huyên Huyên đi. Tư Lạc bỗng hồi tưởng lại quá khứ. Khi mới kết hôn, Hạo Vũ có vẻ như đang theo dõi Huyên Huyên. Lúc nào Hạo Vũ cũng muốn được gần Huyên Huyên. Hai bố con dính nhau như hình với bóng, nhưng mối quan hệ giữa hai người cũng là sự thật. Tần Thiên nhìn thấy Tư Lạc còn mê muội như vậy liền lấy ra một bản sao. Lá thư luật sư đã chuẩn bị từ lâu. Bước phòng thủ cuối cùng của Tư Lạc cũng đã sụp đổ. Rơm cuối cùng đã cháy. Khi Tư Lạc đi tìm Hạo Vũ, cô vô tình thấy luật sư tới tìm anh để thảo luận về các biện pháp đối phó. Tư Lạc trực tiếp hỏi luật sư. Câu trả lời của luật sư đã trực tiếp xác nhận cuộc hôn nhân lừa đảo của Hạo Vũ. Hạo Vũ hỏi vì sao Tư Lạc có bản sao này. Tư Lạc không trả lời mà chỉ nói cô hối hận vì đã cưới anh. Sau đó Tư Lạc mang theo nỗi buồn không tên rời đi. Gia đình, sự nghiệp, tình yêu đều bế tắc khiến tâm trí Hạo Vũ như một mớ hỗn độn. Khi Hạo Vũ đuổi ra ngoài để tìm Tư Lạc, nước mắt cô đã tràn đầy má. Lúc này Hạo Vũ tỏ tình Tư Lạc. Ban đầu anh kết hôn với cô là có mục đích, nhưng sau đó anh thực sự đã yêu cô. Câu nói này chính là điều khiến Tư Lạc tổn thương nhất. Chẳng phải nếu Hạo Vũ không yêu cô thì ngay cả Huyên Huyên cũng có thể đã rời bỏ cô. Tư Lạc không thể chấp nhận được sự thật, lấy vợ chỉ để cướp con gái. Cô tưởng chuyện này chỉ có trên phim. Cuối cùng Tư Lạc quyết định ly hôn với Hạo Vũ. Anh chưa bao giờ nghĩ vì một trong những quyết định sai lầm của anh mà nỗi đau lại lớn như vậy. Sáng sớm ngày hôm sau, Tư Lạc đặt tờ đơn ly hôn trên đầu giường, sau đó kéo hành lý rời đi. Cô sẽ đưa Huyên Huyên về nhà. Thấy vậy, Thần Thần kéo tay Hạo Vũ mong anh ngăn Tư Lạc lại. Hạo Vũ chỉ đứng yên bất động. Thần Thần đã tự mình đuổi theo Tư Lạc ra ngoài. Khi Thần Thần ra đến cổng, chiếc taxi đã rời đi. Nhìn Tư Lạc dần xa, Thần Thần hét lớn mong mẹ đừng đi. Tư Lạc chỉ biết nén nước mắt quay lưng rời đi. Trên đường đuổi theo Tư Lạc, Thần Thần vô tình bị ngã. Cảnh tượng này khiến Tư Lạc không kìm được nước mắt. 4 người 8 dòng nước mắt. Mọi thứ dần trở nên tồi tệ.
Sự thật là Tư Lạc đã quay lưng lại với anh. Tư Lạc đưa Huyên Huyên về nhà. Thấy cô về nhà với túi lớn túi nhỏ, bố mẹ nhận thấy sự kỳ lạ của cô trong nháy mắt. Thấy Huyên Huyên không vui lắm, mẹ Tư Lạc đoán chắc hẳn cô đã có mâu thuẫn với Hạo Vũ. Nhưng khi bà hỏi về Hạo Vũ, Tư Lạc cho biết cô chỉ muốn ở đây vài ngày. Chỉ vì điều này mà cô suýt mất Huyên Huyên. Tuy xa nhau nhưng nhớ nhau. Nhân lúc đêm khuya thanh vắng, Thần Thần có một ý tưởng. Thần Thần lấy đồng hồ bí mật liên lạc với em gái của mình. Bọn trẻ bắt đầu thể hiện nỗi nhớ nhau rồi lên kế hoạch cho ngày mai. Cả hai dự định sáng ngày hôm sau sẽ gặp nhau. Mới sáng ra, Huyên Huyên đã mò theo định vị đi tìm anh trai, nhưng chiếc đồng hồ đột nhiên hết pin. Bởi vì quá đói nên Huyên Huyên muốn mua một quả trứng, thế nhưng cô không có tiền trả. May mắn là lúc này Thần Thần đã tìm thấy cô bé. Cậu bé trả tiền cho em gái của mình bằng cách cắm đồng hồ cho bà bán trứng. Tư Lạc thấp thỏm lo âu, cô liên tục gọi điện để tìm kiếm Huyên Huyên. Lúc này Hạo Vũ bất ngờ xuất hiện. Hạo Vũ muốn cả hai cùng đi tìm con. Bởi vì cuộc hôn nhân lừa đảo mà Tư Lạc ghét Hạo Vũ ra mặt. Cô ngồi ở phía sau và không nói một câu nào. Hạo Vũ biết Tư Lạc vẫn ở đó. Anh biết cô ghét anh đến nhường nào. Sau đó họ bắt đầu tìm kiếm hai đứa trẻ. Lúc này Thần Thần đã biến thành một cậu ấm nhỏ. Thần Thần mang một bông hoa nhỏ tặng cho Huyên Huyên. Cậu nhẹ nhàng an ủi cô bé. Khi Huyên Huyên nói rằng cô khát nước, cái đầu nhỏ của Thần Thần ngay lập tức có một ý tưởng. Cậu nhảy xung quanh với chiếc cặp đi học trên lưng. Khi Thần Thần trở lại lần nữa, cậu đã có một quả dưa hấu lớn trong tay. Sau khi nhìn thấy quả dưa hấu, Huyên Huyên luôn miệng ca ngợi Thần Thần. Sau đó Thần Thần trực tiếp ném quả dưa hấu xuống đất. Cả hai vừa ăn vừa trò chuyện vui vẻ. Mặc dù rất vui nhưng chỉ một lúc sau cả hai bắt đầu nhớ bố mẹ. Ngay khi cảm thấy rất buồn, một tiếng gọi lớn vang lên phía sau cả hai. Thần Thần và Huyên Huyên lập tức chạy về phía bố mẹ. Khung cảnh có chút ấm áp khi bốn người gặp lại. Cảm giác sợ hãi đã vỡ òa dưới cái ôm. Thần Thần và Huyên Huyên từ lâu đã không thể tách rời nhau. Họ hứa với bọn trẻ rằng gia đình bốn người sẽ bên nhau, không bao giờ xa nhau nữa. Bốn người ôm nhau hạnh phúc. Cuối cùng Hạo Vũ cũng có cơ hội để nói chuyện với Tư Lạc. Anh thẳng thừng nói là vì Huyên Huyên là con của anh trai anh. Đó là lý do tại sao Hạo Vũ ích kỷ muốn đưa cô bé về nhà. Thật ra anh trai anh luôn không hòa thuận với người trong nhà. Kể từ khi ra nước ngoài, anh trai không bao giờ liên lạc với gia đình. Cả nhà không hề hay biết gì cho đến khi anh trai ngỏm củ tỏi. Nghe xong Tư Lạc liền cảm thấy có gì đó sai sai. Những gì Hạo Vũ nói không giống Tần Thiên nói. Tần Thiên từng nói ông nội đã dùng Huyên Huyên để đe dọa chị gái cô. Nghe xong Hạo Vũ nhận ra Tư Lạc đã hiểu lầm. Hạo Vũ khẳng định ông nội sẽ không làm ra những chuyện như vậy. Sáng sớm ngày hôm sau, cả hai tới tìm bố mẹ Tư Lạc để tìm manh mối có liên quan đến chị gái cô. Thế nhưng cả hai không muốn nhắc chuyện quá khứ. Tư Lạc đành phải nói cho hai người biết chuyện Huyên Huyên và Thần Thần là hai anh em sinh đôi. Sau khi biết chuyện, tâm trí bố Tư Lạc như một mớ hỗn độn. Ông nghi ngờ hai người lấy nhau vì con cái. Sau khi nhận được câu trả lời của Tư Lạc, huyết áp của ông tăng vọt vì tức giận. May mà Tư Lạc kịp nói hai người yêu nhau nên mới kết hôn. Cuối cùng bố Tư Lạc cũng sẵn sàng nói ra mọi chuyện. Hóa ra Tư Điểm không phải là chị gái ruột của Tư Lạc. Cả gia đình vô cùng hạnh phúc khi nhận nuôi Tư Điểm khi cô lên năm. Nhưng rồi bố Tư Lạc bị thương trong một vụ tai nạn. Bởi gia đình mắc nợ quá nhiều nên không thể chăm sóc cho Tư Điểm. Chính vì vậy Tư Điểm được gửi trở lại cô nhi viện. Họ ngay lập tức hối hận về quyết định của mình. Mãi sau này họ lại đón Tư Điểm về nhà nuôi. Nhưng khi đó Tư Điểm đã trở thành một người hoàn toàn khác. Lúc này Tư Lạc cảm thấy rất hỗn loạn. Sau đó Tư Lạc nhắc đến một người bạn của Tư Điểm. Sau khi so sánh các bức ảnh, Tư Lạc nhận ra mọi thứ đều là chiêu trò của Tần Thiên. Sau khi kết hôn, Tư Lạc gái phát hiện bản thân bị gia đình chồng lừa dối. Thế nhưng lúc này cô phát hiện bản thân đã mang thai. Cô không biết phải đối mặt với sự thật tàn khốc này như thế nào. Tư Lạc dự định sẽ đi gặp chủ mưu đằng sau chuyện này. Cô muốn hỏi rõ mọi chuyện. Tư Lạc mang theo tất cả nghi ngờ lên sân thượng gặp Tần Thiên. Tần Thiên chỉ muốn nhà họ Tống trả hết ân oán cá nhân. Sau đó Tần Thiên lấy ra bức ảnh của Tư Điểm và chồng. Khi xưa anh làm tới 2 công việc góp nhặt tiền để Tư Điểm đi du học. Nhưng một ngày khi Tần Thiên mang thức ăn ngon đến tìm Tư Điểm, anh bỗng nhận được tin sốc. Tư Điểm báo tin cô đã có bạn trai. Tin này như sét đánh ngang tai Tần Thiên. Anh đã che giấu cảm xúc biết bao năm qua. Cuối cùng anh cũng lấy hết dũng khí nói ra sự thật. Anh rất yêu cô nhưng anh biết bản thân không thể cho Tư Điểm những gì tốt nhất. Tư Điểm cũng nói không một ai có thể thay thế Tần Thiên trong trái tim cô. Tần Thiên ôm Tư Điểm vào lòng cầu xin cô đừng đi. Nhưng Tư Điểm đã mang thai. Mặc dù không thể chấp nhận sự thật nhưng Tần Thiên thấy cũng hợp lý. Sau đó Tư Điểm biến mất. Người kia miễn cưỡng kết hôn với Tư Điểm. Thế nhưng không lâu sau, Tư Điểm gọi cho Tần Thiên muốn anh là cha của đứa trẻ. Đó là lần liên lạc cuối cùng giữa hai người. Sau đó Tần Thiên phát hiện chính Hạo Thần đã đưa Tư Điểm đi chầu Diêm Vương. Sau đó Tần Thiên lấy ra bằng chứng ghi lại vụ tai nạn. Tư Lạc không dám tin vào mắt mình, nhưng bằng chứng đã ở trước mặt. Cô không dám phủ nhận những tổn thương gây ra cho cô. Nếu đó là sự thật thì đứa trẻ trong bụng cô biết phải làm sao. Tư Lạc hoàn toàn suy sụp tinh thần. Tư Lạc ngồi một mình bên đường khóc lớn. Thế nhưng Hạo Vũ vẫn luôn ở bên ân cần hỏi han Tư Lạc. Cô đành đưa đoạn ghi âm của Tần Thiên cho anh nghe. Hạo Vũ không dám tin những gì tai mình vừa mới nghe được. Sau một hồi phân tích, Hạo Vũ đặt câu hỏi về tính xác thực của đoạn ghi âm. Thành thật mà nói, bản ghi âm này không hoàn chỉnh. Tư Lạc cũng đã tìm được manh mối. Hai người liền tới tìm ông nội để tìm ra sự thật. Ông nội lấy ra một hộp khóa bụi bặm, bên trong là bản ghi của một cuộc trò chuyện. Sau khi xem hết, Tư Lạc nhận ra người không muốn kết hôn không phải Hạo Thần mà là chị gái cô. Không những thế, Tư Điểm còn thường xuyên xin tiền Hạo Thần. Tư Lạc cảm thấy ghê tởm chị gái mình.
Không lâu sau cuộc trò chuyện này, Hạo Thần đã xảy ra chuyện. Đoạn ghi âm trong tay Tần Thiên không đầy đủ. Tư Lạc sốc đến tận óc khi cầm bản ghi âm đã được khôi phục trong tay. Cô không thể chấp nhận sự thật. Một cơn đau ập đến khiến Tư Lạc ngã xuống đất. Khi cô thức dậy một lần nữa đã thấy bản thân nằm trên giường bệnh, mở mắt ra thấy mọi người đều hạnh phúc. Tần Thiên muốn bắt cóc hai đứa trẻ để trả thù kẻ đã hại crush mình nhiều năm trước. Tần Thiên bí mật kêu gọi cổ đông loại bỏ Hạo Vũ để anh lên làm giám đốc mới. Quá nửa cổ đông ủng hộ cho Tần Thiên. Ngay khi Tần Thiên cảm thấy nắm chắc phần thắng trong tay thì Lạc Kỳ dẫn Tư Lạc đến cuộc họp. Lạc Kỳ nói cô vẫn chưa bỏ phiếu nên kết quả vô hiệu. Tần Thiên thắc mắc Lạc Kỳ có tư cách gì để bỏ phiếu. Lạc Kỳ cầm giấy chứng nhận trên tay đập lên bàn. Ngày hôm qua Tư Lạc đã tới tìm Lạc Kỳ để tìm cách giúp Hạo Vũ. Thành thật mà nói, công ty hiện đang trong thời kỳ khủng hoảng. Lạc Kỳ có thể mua cổ phiếu với giá thấp. Nếu như vậy không chỉ Hạo Vũ được cứu mà Lạc Kỳ cũng được nhờ. Nghe xong Lạc Kỳ cảm thấy cũng khá hợp xử lý. Lạc Kỳ quyết định giúp Tư Lạc. Trong tay Lạc Kỳ có cổ phần. Sau một hồi phân tích, hội đồng bỏ phiếu lại một lần nữa. Kết quả phần thắng nghiêng về Hạo Vũ. Nhưng chưa vui mừng được bao lâu thì khi đón con họ lại nhận được tin xấu. Hai đứa trẻ đã được một người đàn ông lạ đón đi. Tất cả những chuyện này đều do Tần Thiên làm. Tần Thiên đe dọa sẽ đưa bọn trẻ lên thiên đường gặp mẹ ruột. Tư Lạc còn chưa kịp hỏi Tần Thiên đã cúp máy. Tư Lạc run lên vì sợ hãi khi nghĩ Tần Thiên túng quá làm liều. Tần Thiên đưa Huyên Huyên và Thần Thần đi thăm nơi tình yêu của anh và Tư Điểm bắt đầu. Nơi đây chứa đầy kỷ niệm giữa hai người. Nhân cơ hội này, Thần Thần đã bật định vị ở đồng hồ thông minh. Sau khi nhìn thấy vị trí, Tư Lạc đoán đây là nơi Tần Thiên giam giữ lũ trẻ. Khi cả hai vội vàng tới nơi thì nơi này đã chẳng còn ai. Thấy đồng hồ của Thần Thần trên giường, Tư Lạc đoán có lẽ Tần Thiên đã mang hai đứa trẻ tới trại trẻ mồ côi. Quả nhiên Tần Thiên đã đưa lũ nhóc tới mái nhà thân quen. Tần Thiên nói cho hai đứa trẻ biết Tư Lạc không phải mẹ ruột của chúng. Hai đứa trẻ nào có tin, chúng bắt đầu khóc loạn hết cả lên. Hình ảnh này khiến Tần Thiên nhớ về Tư Điểm. Cô đã từng đứng đây ôm anh vào lòng. Tư Điểm nói với Tần Thiên rằng chỉ có người một nhà mới có thể làm như vậy. Tần Thiên thoải mái ôm lũ nhóc trong vòng tay mình. Đúng lúc này Tư Lạc và Hạo Vũ cũng chạy tới. Tần Thiên vội ôm lũ nhóc tới bên bờ tường. Tư Lạc nhẹ nhàng an ủi hai con. Chú Tần Thiên chỉ muốn chơi đùa một chút thôi. Hai đứa nhóc dần bình tĩnh lại. Huyên Huyên áp mặt vào má Tần Thiên. Cô bé luôn miệng cảm ơn anh. Chiếc miệng nhỏ ngọt ngào của Huyên Huyên đã khơi dậy trái tim thuần khiết của Tần Thiên. Cuối cùng hai đứa trẻ cũng thành công chạy về phía bố mẹ. Khi gia đình 4 người rời đi, cảnh sát cũng tới nơi. Mọi thứ đang dần trở nên tốt hơn ngày. Tư Lạc báo cho Lạc Kỳ biết tin mình đã có thai. Lạc Kỳ rất vui khi mình lại được làm cô. Cô cũng có một món quà lớn cho Tư Lạc. Lạc Kỳ đã cho ra mắt thương hiệu trang sức mới. Điều đó có nghĩa là Tư Lạc chính thức trở thành nhà thiết kế. Cô có thể thiết kế theo ý tưởng của riêng mình. Mọi chuyện đều rất tốt đẹp nhưng Tư Lạc vẫn không vui. Dạo gần đây Hạo Vũ thường xuyên ra ngoài mỗi khi nghe điện thoại. Anh còn nói rất nhẹ vì sợ bị phát hiện. Thấy hành động kỳ quái của chồng, Tư Lạc càng nghi ngờ hơn. Tư Lạc liền tới tìm hội chị em cây khế để tìm biện pháp đối phó khi bị chồng phản bội. Cả hai nói rằng họ bị bệnh tim nên không mong Tư Lạc làm ầm chuyện này lên. Sau đó cả hai nháy mắt nhau rồi rời đi. Tư Lạc cảm thấy hai cô bạn thân của mình cũng rất lạ. Ngày hôm sau Tư Lạc thức dậy bởi tiếng động lớn phát ra từ dưới tầng. Khi Tư Lạc ra ngoài, cô sốc đến tận óc khi thấy Hạo Vũ cầu hôn cô. Cuối cùng Tư Lạc cũng đã hiểu tất cả mọi chuyện. Hạo Vũ đã dùng những lời nói chân thành nhất để cầu hôn Tư Lạc. Cả hai hạnh phúc ôm nhau hứa bên nhau mãi mãi. Lúc này Tư Lạc chợt nhận ra bản thân vẫn mặc đồ ngủ. Cô muốn Hạo Vũ làm lại từ đầu để cô thay váy vóc. Mặc dù hành trình của họ có nhiều gian khó nhưng cả hai vẫn có một cái kết viên mãn. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.